Day 2 of the ELEAGUE Premier Playoffs, and we've got the most expensive Counter-Strike player in the world in action, Nico, playing for Faze in that all-star lineup. He won't have it all his own way, because today he will be going head-to-head with RPK, someone who is statistically playing the best CSGO of his career at the tender age of 28. We're here in the G Fuel ELEAGUE arena, and I am your host, Richard Lewis, as always. And joining me on the desk, Janko, second day in the office. He hasn't broke anything yet. He's still here. Not on the set, at least. Not on the set, no. Good job. And of course, DDK over there as well. No one else is available. Look at that, deadpan. Brilliant. Well, look, we're going to talk about the game. So first, let's take a look at the bracket. You can see yesterday we had, I would say, some upsets. Cloud9 overcoming G2, and then Astralis overcoming Fnatic. Perhaps less of an upset there. Very comprehensive victory to set up one semi-final. And then today, we've got Faze Clan versus Envyus, as I just said, and then a Danish derby, North versus Heroic. That's going to be an interesting one. But first of our attention, we are going to talk about Faze versus Envyus. Very interesting matchup here, Janko, because obviously we've got the team that I think is the most expensive ever assembled, going up against Envyus, who they were kind of a French all-star team at one point, but they're a very different breed right now. Yeah, absolutely. You look at Faze and they just bring all the best players, you know. Maybe Alu and Kiyoshima are not enough. Let's bring in all of Meister and Guardian, 2 stars in their own respective teams before Navi and Fnatic. And compared to Envyus, who were formed out of the leftovers of the French shuffle, you just see the luxury that Faze has, basically, the way they dominated at ESL 1 New York. That was the most dominant win at the Big LAN tournament I think we've had in CSGO. So for me, they're like the more evolved version of the old Fnatic from 2015. Such high game sense on the players, but on top of that, they have Kerrigan, who brings structure to the team. So they're dangerous in more ways than one. Yeah, and Dan, I'll bring you in here. I mean, it really is kind of ridiculous, the sheer volume of talent on the roster, but also it disproves the theory. A lot of people have said in Counter-Strike, you can't just throw 5 amazing players together and expect a team to work. Well, Faze did that. Yeah, it's actually really interesting how it's coming together at the moment, because of all the recent matches I've watched of Faze, they're actually able to have this situation where all these like star-level players actually have space on the map to work at the same time, and it's working in tandem really, really well. Like, you've got Guardian who's actually having a resurgence right now, which is, I mean, everyone's like, oh, you know, thank God, finally, we've all been waiting for it to happen, and now that he's very motivated on the team. And, you know, even like a player like Rain, that's actually one of the reasons why he's so invaluable, because he's so incredibly versatile. He can work around all these other star-level players, give them the space that they need, play off of them really effectively. There's just no... I mean, the only slouch individually, obviously, is Kerrigan, but obviously you get a pretty big bang for buck with Kerrigan and what he's been able to do with this system. Yeah, well, one of the players that played in that Fnatic 2015 team that you referenced, Janko, was Olaf Meister. He's now in Faze, and earlier today, he spoke with Smix. Hey guys, this is Smix, and today I am joined by Olaf Meister from Faze. So first of all, Olaf, great to see you. I saw you had Korean barbecue last night, so you must be ready for another big day. My first question for you, we've already seen some teams eliminated, and notably 2 former legendary teams in NIP and Fnatic are out. They're not here anymore. So from your perspective as a Swedish player, what do you think is going on, or what's the issue with the Swedish teams right now? I think that there's a lack of confidence, and I think we have great players, but maybe it's time for a big shuffle. I don't know, something needs to happen, and I mean, with a shuffle, I think that will come a lot of new ideas. There's a lot of players sticking together, and you'll get like new ideas from different players and different, like how you see the game, like different views of the game, and with that, some confidence as well. Well, hopefully we'll see revitalization from that scene, but that's not your problem, as Faze has been doing great. You're just coming off of the win from New York. I guess my question to you is, after winning so many titles under the Fnatic banner, what was it like to win a title under this new Faze banner? It was really something new. I mean, I haven't won anything big in a long time. Before that, so it was really fun again. It was like winning for the first time almost again or something like that. But yeah, of course, it's really fun, and doing it with another bunch of players is something else. Yeah. And I think the other big question on everyone's mind is, can Faze keep this momentum going? I hope so. I hope so. I think we can do it. I hope so. All right, sounds good. We'll see how that match goes. Best of luck. Thank you.
Well, more than hopes, I would say that they have to. I mean, let's be clear, they've spent an incredible amount of money. They have an amazing amount of talent. There really is no reason why FaZe Clan can't be the dominant team and the #1 team in the world for a very long period of time indeed, in my opinion. Do you agree? Definitely, but it's much more difficult to stay at the top than to get there, right? Sure. I think FaZe will, in a short period of time, probably become the best team in the world, but then everyone is going to look towards you, try to copy your style, perhaps, figure out the ways how they can counter you, and that's where you need to put extra work to keep changing things so that you can stay one step ahead. I think sometimes it's interesting when you have teams assembled of this like caliber of skill, like the all-star team that you referenced before, because I think they can have the best honeymoon periods. So I feel like it's there's still some time to really figure out how they settle, because I think, as Janko says, when people start to actually figure out how they play, that's when the true test comes. That's when the hard times really are there, and then they start to have to go through a bit of a struggle to say, you know, actually, where do we need to change things? How do we change things? Can we lose as a team well? For example. Well, we're going to wait and see. We also want you at home to tell us what you think is going to happen, which you can do on social voting, of course, at ELEAGUE TV. Hashtag FaZe wins if you think it's going to be FaZe. Spoiler, I think we feel they're the favorite here. Or hashtag Envyus wins. We are going to take a short commercial break, and when we come back, we're going to be talking about the French team in this equation. So make sure you join us. We'll see you soon. Taking 2 headshots. Oh my god, RPK, please make it stop. And Sixer making great use of this position. Oh god, Scream picks up one more. Welcome back to the G Fuel ELEAGUE Arena. Envyus are going up against FaZe Clan in our quarterfinals here. And we're going to talk about the whole roster. You can see RPK on your screens. He certainly is a dominant factor in this team, Dan. He absolutely is, just a measure of consistency for them, the rock of the team, absolutely. And it's been really interesting for Envyus lately. I think they've been working really, really hard. You can see that in their results and how they play. And I think it's also starting to elevate some of the other individuals on the team. Like, I'm seeing like better games out of Scream now. He knows better where to fit in some of the systems. But I feel as though this is a team also that does really require that hard preparation. And if that's not there for them, if, let's say, we get a situation like we saw in ELEAGUE where, you know, a map comes up that perhaps, you know, they're not too particularly prepared for, which was train in that instance, then they're going to get smashed in a lot of those situations. They need to be prepared. But I've been very impressed generally with the entire team. Happy's on a bit of resurgence as well. His individual performances have been pretty remarkable with the AWP and with the rifling as well. And he's generally changed his approach, I think, to his game style. But there's still a lot of questions with this lineup. I mean, Sixer is usually one of the players that people talk about the most as they think, is this guy, does he deserve to be on this team still? Yeah, well, one of the reasons they are here in the playoffs is RPK has just been insane statistically. Not just at ELEAGUE, I mean overall. You can see these are his ELEAGUE Premier stats. He's certainly pulled out some of his best performances for this tournament, Janko. But just overall, I looked at the numbers.
he hasn't played this well overall at LAN, offline, online since 2012. I mean, the last 3 months, it's been a renaissance. He's absolutely been the difference maker for Envyus. And yes, they have been improving as a team, but when you have a player step up as much as RPK did, especially in that series against NIP to qualify for the playoffs here, that is going to be what gets you through. And the thing is, you talk about RPK and, you know, his great performance recently in the past 3 months, his rating is 1.15, but you look at the side of Faze and their 4-star players have between 1.26 and 1.36. So to have 4 players playing on such a high level, RPK is not going to be enough here for Envyus. The whole team needs to get him in that cloning machine. But yeah, look, so let's also talk about what is going to be a crucial factor today. It's going to be our X Factor as presented by HyperX. And I've gone with this one, guys. Leadership. And I'm going to tell you why. I think this is an interesting contrast of leadership styles. Karrigan is a guy who famously has always done things by committee. He likes to get the players to sort of agree to the way we're done. Happy, a lot more authoritarian. He dictates the tactics, and if you don't go along and then you lose, he will lay the blame on your doorstep. So let's talk about that a little bit, because I think this is a really interesting matchup just in terms of tactics. Absolutely, and you look towards Karrigan's team, it makes perfect sense for him to run a more looser style, let the players, you know, do what they want. They have amazing individuals who can create openings for the team, while Happy, especially with this lineup, he has to be a bit more hands-on. He has to devise a good game plan, think of what's going to happen, and we saw in an interview... Mình sẽ các trận đấu giữa Faze và Envyus. Vào khoảng thời gian gần đây thì bên phía team Envy họ đều đang có phong độ rất tốt khi mà đều đã giành chiến thắng trước G2. Mình sẽ xem qua thông số trận đấu này. Where we did a losers interview with Scream, and he said, "Oh, we weren't prepared for train." But Happy had not only picked that map, they play that map a lot. So it was really weird. I kind of felt there was a slight undercurrent of almost mutiny in that performance. What did you make of it? Yeah, it actually really felt like that. I mean, if you looked at the actual game itself as well, it did really seem like they weren't trying stuff, almost as though they were sort of defeated from round 1 almost. So you can definitely detect that there was some ill feelings within the team at that point. But the interesting thing for me that is been very surprising of their recent matches is, for example, I've recently watched them play Nuke City side, and then Nuke City. Ok, vậy là đây sẽ là lượt trận đấu thi đấu bóng 3 giữa hai team. Và Envyus thì họ đã họ chỉ để thua trước Mousesport với tỷ số 10-16 ở trong giải L Pro League hòa. Và họ cũng đã giành chiến thắng trước VP ở map Inferno với tỷ số 16-4. Có một trận thua suýt sao trước Virtus Pro với tỷ số 14-16. Trong khi đó là Faze ở một cái thế trận khác thì Faze đã giành chiến thắng 2-0 trước NIP và có tỷ số 1 đều trước Heroic ở giải Pro League, L Pro League gần đây nhất. Và chúng ta hãy chờ trong ít phút để chuẩn bị đến với lượt trận giữa Faze và Envyus thôi. Hôm nay là gần như buổi cuối cùng mình cáp rồi. Vâng, lại đu rồi, phải cận đen màn hình luôn. Vâng, trong 1 phút 15 giây nữa trận đấu chúng ta sẽ được bắt đầu. Bọn mình cũng đã từng xin bản quyền của ELEAGUE rồi. Có vẻ như là ELEAGUE chỉ làm việc với những thế lực lớn thôi. Thua, giữ gìn tổ quốc. Mình chưa biết mình phải có chắc chắn phải đi hay không.
Vâng, chúng ta chờ trong ít phút để đến với trận đấu giữa Faze Clan và Envyus và kiểm tra trận đấu này sẽ là trận đấu giữa hai map gì đây, 3 map đã có lượt bắn pick chưa? Vậy đã có lượt bắn pick rồi, bắn map Nook sẽ là map thi đấu đầu tiên, Overpass là map thi đấu thứ hai và Trận sẽ là map thi đấu cuối cùng. Và có thể thấy là đây đều là những cái map mà có thể Faze Clan không phải là mạnh cho lắm. Faze Clan họ thường mạnh Overpass, Cobblestone này, Mirage, Cache, Cake. To the action, so that means it's time to start the Dominoes countdown. That's the official pizza of ELEAGUE. And now in this match between Envyus and Faze, we're going to take a look at the map vetoes. Super interested to see what happens. Mình sẽ xem qua thông số của những cái map thi đấu bên phía Faze Clan, họ sẽ bắn mạnh những map này đây. Hệ số đối đầu của hai team ở trong khoảng thời gian gần nhất đều là 4-0 nghiêng về Faze Clan và đều là những tỷ số khá là rep. Faze Clan đã giành chiến thắng map Nook trước Envyus tỷ số 16-7, trong khi đó thì đã giành chiến thắng 16-3 trước Envy một lần ở map thi đấu Trận và một lần nữa ở 16-12. Và có thể thấy là nhìn qua đây lượt bóng 3 này khả năng cao sẽ bên phía team Faze Clan họ giành chiến thắng trong, và cũng có thể thấy là Carrigan là một trong những IGL cũ của Archalit và Archalit mà cũng để nói là Overpass là máu tủ Archalit thì tỷ số 2-0 sẽ là tỷ số đẹp cho bên phía team Faze Clan và 2-1 sẽ tỷ số chấp nhận được ở trận đấu này. Thậm chí là chấp nhận được cho cả Envy và Faze Clan, và nếu mà 2-1 cho Envy hoặc là 2-0 cho Envy thì không. Nếu mà 2-1 hoặc là 2-0 cho Envy thì cũng thể nói là đó là một trận nổ kèo. Và có vẻ map thi đấu cuối cùng là map Inferno nhưng mà map Trận. Side, a lot of times he's going to be by himself. On overpass, he plays the B bomb set. So he's going to have a lot of individual fights. Faze likes to send Nico out on scouting missions, right? So he has to shut down those plays early on and force Faze to play more like a team. Nico and RPK going head to head. Can't wait to see it, guys. Predictions? I think it's going to be a Faze. Ok, vậy thì mình nói qua nhá là not going to be a fun time for Envyus. 2-0 from Young. từng thua cúp bổ trước Nịp. Vâng, có vẻ là lượng vote là 87% nghiêng với Faze Clan sẽ giành chiến thắng trận này. Chúng ta xem qua thông số của Faze Clan ở trong những map thi đấu là gần nhất xem nào. Có vẻ gần nhất thì không có trận bắn cúp bồ nào cả, đa phần đều bắn, chỉ duy nhất một trận bắn cúp bồ với Nịp thôi. Về trận đấu ngày hôm đó chúng ta chứng kiến rồi, đó là Chốc đến từ vị trí ở Nico. Vâng, vậy là tỷ lệ thắng ở map cúp bồ, nói chung là Faze Clan thời điểm hiện tại tỷ lệ thắng ở tất cả các map đều ngang nhau cả, nó đa phần nó đều có tỷ số xấp xỉ nhau. Mirage chỉ là họ ít bắn những cái map nào hơn thôi. Map trên họ có tỷ hệ số chiến thắng là 50,9%. Map Nook có hệ số là 59,6%, trong đó Cobblestone là 56,7%. Nó cũng không khác gì nhau cả. Chỉ hai map nhỉnh hơn hẳn đó chính là Inferno và Overpass thôi. 68%, 70%, và chúng ta đã đến với trận đấu giữa Faze Clan và Envyus. Bên phía team Faze Clan họ sẽ vào City Side trước, trong khi đó chơi đổi sim, sorry. Trong khi đó thì ngay lập tức một tình huống rớt cuộc ram A thành viên phía team Envyus và Olopaster đổi mạng Scream. Và tiếp theo đó là Happy và APK kết thúc cho mình được mạng Guardian và Olopaster. Thì giờ là 3v4 bên phía các thành viên của Envyus họ chiếm được trong khu vực bom xe B rồi. Ren đang là người retake ở khu vực ven A và ngay lập tức thì Carrigan phát hiện ra vị trí các thành viên phía team Envyus rồi. Ren phát và ngay lập tức thì Carrigan có được mình mạng XMS. Xem bây giờ vị trí của Ren đang đứng ở khu vực trước cửa ven. Bây giờ Ren lộ vị trí Sixer thì cũng bắn skin lỗi và đó là sai lầm của Sixer. 2v3. Bây giờ thì Happy vẫn tiếp tục bài tờ. Happy xử lý tình huống này như thế nào đây? Sixer kết thúc cho mình được mạng Carrigan rồi. Chúng giờ đang là 2v2. Ngay lập tức thì đó là sai lầm của Happy. Happy bài tờ nhưng skin của Happy đó là quá tệ. Chúng giờ đang là 1v2. Gỡ bom đến vị trí của Ren rồi và Ren chắc chắn gỡ bom thành công khi mà Nico có cho mình double kill. Tỷ số là 1-0 cho bên phía Faze Clan.
Vâng, tỷ số là 1-0 rồi. Thực sự mà nói thì đây sẽ là một trận đấu hay. 2-0 sẽ là kết quả đẹp cho cả các player và thậm chí cho cả caster. Và vừa xong ra thấy một tình huống human in reaction của Nico. Đại khái nó một tình huống kiểu what the fuck. Bọn mình lúc nãy bọn mình post muộn thôi và hiện tại bọn mình vẫn tiếp tục post. Bây giờ Guardian đang là người thủ khu vực outside và Guardian có một nét trả ra outside và tiếp tục Guardian đã bắn khẩu scout. Các thành viên phía Faze Clan họ đang có đội hình bắn 2A, 1 Jam và một Secret. Happy đã chiếm được khu vực ven rồi và Happy lộ vị trí hay chưa đây. Nico bây giờ thì Nico sẽ bách xuống khu vực Secret ngay lập tức. Olopester chết chay của bóng CB rồi. Vâng thưa bạn, một tình huống mà Olopester chết chay không thể tin nổi tình huống đó. Olopester có một vị trí của nó là vị trí xấu, thực sự đó là một vị trí xấu. Ngay bây giờ tiếp theo đó là Rain đổi mạng XMS. Sixer kết thúc cho mình được mạng Rain và đó là mạng của Sixer còn 12 máu. C4 nó đặt ra thành phía tiếp Envy. Retake đến từ Faze Clan. Carrigan phát hiện ra vị trí của ai trong khu bom xe B đây. Nico bây giờ đang đứng ở khu Secret. Nico sẽ người retake ở vị trí Secret. Scream đổi mình cho mình được mạng Guardian rồi. Nico kết thúc APK đúng giờ đang là 1-2 vs 2 em, tức Nico double kill. Sixer Biter. Sixer kết thúc cho mình mạng Guardian. Thì cũng giờ đang là 1 vs 1 nhưng Nico và Sixer cả hai người đều yếu. Liệu Nico có đã thành công không đây? Không có kit đến vị trí của Nico. Và bây giờ thì Sixer đứng ở cửa sắt. Sixer đẩy ra hay không? Bây giờ Sixer phát hiện vị trí Nico và Sixer nằm xuống bởi Nico rồi. C4 gỡ thành công các thành viên phía Faze Clan và tỷ số không. C4 sẽ không kịp. Và tỷ số sẽ là 1-1 cho bên phía từ Envy. Và thậm chí là Nico chết ở round đấu lần này. Xem lại tình huống mà một mạng vị trí Scream. Cái đó là mạng rất quan trọng. Khi các đồng đội Scream đã móc ngược phục Rama. Cái thấy đội hình của bên phía team Faze Clan, cái điểm chống còn lại nó chính là Olopester. Khi mà liên tục những round đấu mà Olopester thủ là key player thủ trong bóng xanh chết chay. Trong khi đó thì Nico phải retake, đó là một cái nhiệm vụ khó khăn hơn rất nhiều so với những người đồng đội còn lại. Nico và Rain thường là hai người phải retake trong khu bom B và có vẻ Envyus họ phát hiện ra bom xe B đang điểm chết của bên phía team Faze Clan. Họ đang khai thác bom xe B hết mức có thể và tiếp tục thì bên phía Envyus họ đang sử dụng tactic khá là cổ điển, đó chính là rớt outside. Bây giờ thì bên phía team Faze Clan và đó là Guardian kết thúc cho mình được mạng Scream. Chuyện gì quái đang xảy ra vậy đến từ vị trí của Guardian. Bây giờ APK, ba thành viên bên phía team Envy họ đang bị bó ở khu vực Secret rồi. Nico đang móc ngược outside và Nico phát hiện outside clear. Nhưng không, Happy là người biter outside, chắc chắn bên phía Faze Clan họ biết điều đó. CZ75 đến vị trí của Rain cầm CZ và Rain cùng lắm là đổi được một mạng người rồi, không có mạng thứ hai. Bây giờ Happy biter, Happy nằm xuống hẹn Nico, một tình huống Nico bắt bài rất chuẩn. Rain kết thúc cho mình mạng XMS, Sixer kết thúc cho mình được mạng Rain 2 vs 4 và bên phía Envy họ không có lợi ở những cái tình huống như thế này. Tham còn 1 phút và vẫn chưa đặt xuống thành bên phía team Envy. 2 vs 4 và ngay lập tức thì APK kết thúc cho mình mạng Nico rồi. Bây giờ liệu có một tình huống mà APK đổi mạng không? APK là một trong những player đánh giá có skin khá là to bên phía Envy và APK chỉ còn 22 máu thôi. Bắn rất điếm và lửa trả ra đến vị trí của Sixer chiếm được tình huống cửa sắt này không, đó còn lửa ngược. Sixer 93 máu và dĩ nhiên Sixer sẽ là người đi trước. Và round đấu lần này còn 25 giây bên phía Faze Clan, thời điểm này họ còn phải hold kỹ hơn, họ không nên có những tình huống mà đẩy láo. Bây giờ thì APK lộ vị trí ngay tức Carrigan tận dụng cơ hội kết thúc cho mình mạng APK rồi. Olopester móc ngược kết thúc mình mạng Sixer. 2-1 cho Faze Clan. Xem lại tình huống mà Guardian bắn xuyên smoke rất kinh khủng. Không, đó là mạng của Nico đã. Và nếu mà Happy tiếp tục sử dụng cái bài và chiến thuật như thế này, chắc chắn các thành viên phía ở team Faze Clan họ bắt bài được. Vừa xong là đấy, dù Happy không gây bất kỳ một tiếng động nào ở khu vực outside nhưng Nico đã tâm sẵn rồi. Happy lắc ra phát hiện ngay. Lại một round first buy đến từ bên phía team Envy. Trong khi đó thì Faze Clan họ first buy họ giành chiến thắng thì không có lý do gì full buy họ thua cả. Có thể nói round first buy đầu thua bên phía Envy đó là cái sai lầm và họ không chuẩn bị trước cho tình huống đó, hoặc là họ đang coi thường đối thủ của mình. Nhưng đây mới là round thứ 4 trận đấu thôi và họ Faze Clan họ sửa sai rất nhanh.
Ngay tức là Rain có mình được mạng Happy móc lên từ Secret các thành viên phía bên Fake Clan. Nico nằm xuống ABK rồi, một mạng lên vị trí của Rain và đó là 3 mạng vị trí của Rain. Trong khi đó Scream và ABK lần lượt có mình double kill. Bây giờ Scream có cho mình double kill rồi. Thì giờ đang 1v2 vị trí của Olomaster xử lý từ ngoài như thế nào? Là C4 được cầm ra phục Secret rồi. Và Olomaster sẽ xử lý như nào? Hai thành viên còn lại phía team Envy đều đã yếu máu. Vị trí ABK còn 38 máu thôi, trong khi đó Scream còn 44 máu, còn rất nhiều bom đến các thành viên phía team Envyus. Vừa xong thể nói là tình huống bên phía ABK, vị trí ABK và Scream đó là bắn tốt. Bây giờ thì Scream nằm xuống mày không. Đó vị trí của ABK nằm xuống mày Olomaster. Giờ là 1v1 Scream đối đầu Olomaster back xuống Secret chăng? Và ngay giữa Olomaster phát hiện ra Scream và đó là tình huống bắn tốt đến vị trí của Scream. Olomaster là người phải nằm xuống và 2 đều cho bên phía Envyus. Vâng, có thể nói là bên phía Envy họ vẫn đang tận dụng tốt cái chiến thuật đánh ra của outside. Tiếp theo tình huống rớt ra thành viên phía Envy ở khi mà liên tục họ những tình huống rớt outside và có vẻ Fake Clan họ đọc được chiến thuật này, nhưng có làm gì đây? Đổi được một mạng vị trí XPS đó là Olomaster, trong khi đó Sixer và Scream tiếp theo kết thúc cho mình được Rain và Olomaster giờ là 3v4 và vị trí Nico đang có vị trí rất khó tình huống này. Nico mình solo của drama phải bắn 2 hướng. Nico có mình một mạng double kill, không có double kill, vị trí của Nico và Happy là người kết thúc cho mình mạng Nico. Trong khi đó CZ75 đến từ Carrigan có một quả smoke one way, Carrigan xử lý tình huống này như thế nào? Và bên phía Envy C4 được đặt đi xuyên smoke vị trí Carrigan hay không đây? Carrigan đang vô băng tình huống này và nết được trả vào rồi. Carrigan kết thúc cho mình mạng Sixer. Giờ là 2v2, Happy còn 87 máu. Trong khi đó vị trí Scream còn 18 máu thôi. C4 được đặt rồi, ngay lập tức bây giờ check và Happy một lần nữa bắt bài rồi, và Happy chết chay hụt bom ra bên các bạn. Tính giờ đang là 1v2 vị trí Scream phát hiện ra là điển nhưng đó không đủ. Bây giờ rút DE ra vị trí Scream. C4 được đặt thậm chí rất xấu và Cardigan là người kết thúc round đấu này với triple kill. 3-2 bên phía Fake Clan. Nãy giờ thì hai bên đều đã thua first buy. Tiếp tục nó chuỗi xích sắc đến từ cả hai bên. Bên phía team Envy họ vẫn đủ tiền up cho mình được 3 khẩu Deagle, trong cái đó XMS sẽ bắn khẩu 3 khẩu AK, XMS sẽ bắn Deagle. Thực sự mà bên phía team Envy họ vẫn đang khai thác outside, đến khi một round họ đánh ram họ để thua, và lần này có lẽ họ muốn đánh hâu chậm lại. Khi mà round thứ 6 trận đấu có thể từ 5 round trải qua, chắc có 5 round bên phía team Envy họ đều triển khai đội hình đánh nhanh, và Fake Clan đã để cho Envy lên 2 round rồi. Thực sự đây phải là sai lầm bên phía Fake Clan hay không? Chỉ cần Envy họ chỉ lên được 4 round nữa thôi thì trận đấu này nó dễ dàng hơn với Envy rất nhiều. Và XMS sẽ là người bắn cuộc drama. Liệu XMS sẽ đối đầu với Olomaster. Và tới thời điểm hiện tại Olomaster đang là player tôi nói thi đấu không được tốt cho lắm cho bên phía Fake Clan. Và đây sẽ làm có một quả lửa được trả vào trong cái bom xe A. Đó là vị trí Scream, không Scream quyết định giữ lại quả lửa đó thôi. Móc ngược đánh thẳng cuộc drama A thành viên phía team Envyus. Và bây giờ thì Olomaster tình huống tham minh có thể nói là không được đẹp cho lắm, nhưng không sao cả. Thành viên phía ở team Fake Clan quyết định bắn back up tình huống này. Và vị trí Guardian đang đứng ở chân Heaven. Chẳng bom ra B các thành viên phía team Envyus, và ngay lập tức đó là Olomaster đang người giữ vụ bom ra B. Olomaster xử lý tình huống này như thế nào đây? Flash trả ra, Olomaster có mình một mạng không, đó là gì mà chết chạy vị trí Olomaster. XMS kết thúc Olomaster và đó là Rain đổi cho mình mạng XMS. Bây giờ lửa trả vào rồi, Nico sẽ không back up được tình huống này. Cửa mở ra và sai lầm đến vị trí của Rain một quả. Vâng, không hiểu sao what the fuck quả lực. Không hiểu tại sao quả cửa này lại mở ra như vậy, và Carrigan bắn rất láo, đẩy thẳng vùng ra mà double kill vị trí Carrigan. Thì bây giờ đang là 2v2, bắn xuyên smoke vị trí Rain, một mạng vị trí Rain, và đó là một mạng nữa đến vị trí của Nico, và kết thúc round đấu này tỷ số là 4-2 cho bên phía Fake Clan. Và Envy họ đã tấn công vào bom sai và họ không mất một người nào cả. Điều tại sao họ lại để đó bên phía Fake Clan? Thì thích một cách dễ dàng vậy. Chúng ta xem lại tình huống ở Envy, họ không kê, ai kê cho người đặt C4 đó chính là ABK. Trong khi đó Scream đổi được cho mình mạng Carrigan. Và chúng ta thấy là bộ mặt đang rất khó chịu vị trí của Happy rồi.
Xong có thể nói là chỉ Cardigan bắn láo nhưng mà có thể nói là giúp cho bên phía team Fakeland rất nhiều. Và đã có tactical power của Envy rồi. Envy họ đang gặp vấn đề trục trặc. Vâng, round thứ 7 trận đấu. Xem bên phía team Fakeland, Envyus họ sẽ dùng chiến thuật như thế nào đây. Thực sự mà nói ở map thi đấu này TSI họ sẽ chịu gánh nặng nhiều hơn về tactics, trong khi đó là phải CCI bắn nhẹ nhàng hơn rất nhiều, họ bắn chỉ những tactics đơn thuần thôi. Vấn đề là ở chỗ bên phía Fakeland trên Olomaster. Có những trận đấu Olomaster không để cho đối thủ của mình chơi game, những trận đấu mà Olomaster lại muốn đối thủ của mình chơi game và thậm chí là tạo cho đối thủ của mình một thế trận 6 vs 4. Chúng xem vị trí Guardian là bắn khu outside, liệu Guardian chết chay với khẩu Deagle hay không đây. Và Envyus họ quyết định bắn chậm lại rồi. Guardian sẽ là người kê khu outside. Tiếp theo đó là Olomaster bị nháo, Olomaster còn 82 máu, tình huống đục xuyên thủng. Olomaster cuối cùng nó thủ được bom dài có một mạng, nhưng tiếp theo đó là Happy kết thúc cho mình mạng Olomaster. Bây giờ thì Guardian đang kêu drama. Guardian chúng ta xem Guardian kết thúc cho mình mạng Scream và Nết trả ra vị trí Guardian rồi. Thì giờ là 3 vs 4 ở bên phía team Envyus. Round đấu lần này họ eco trắng. Sixer và APK đi gỗ vị trí Happy. Và giờ Guardian đang lộ vị trí, Guardian nằm xuống bởi APK rồi, lại là 3 vs 3. Tình huống mà bên phía team Envy họ có hết súng rồi, Sixer có cho mình vũ khí, phải nói là bài tủ ở trận đấu lần này có khẩu ngắm rồi. Khi mà Kenneth không còn thi đấu cho bên phía team Envy nữa thì Sixer trở thành Opper chính. Và Rain chỉ còn mình 15 máu ở khu vực C-side thôi. Lựa trả ra vị trí Rain. Nico kết thúc cho mình mạng Sixer của bom CB. Bây giờ đang là 2 vs 3. Trả cho bom CB các thành viên phía Envy. Và tiếp theo đó là Nico nằm xuống rồi. Happy còn mình 35 máu. Phá vẹn vị trí Happy. Và bây giờ thì Happy không có giáp. Happy quyết định đấu cương skin ra đấu lần này. Happy đang go bảng. Happy quyết định mở cửa sát giả. Và Happy nằm xuống bởi Cardigan. 1 vs 2. Còn APK. Còn Rain và Cardigan ngay lập tức đang bị nhá rất khó chịu vị trí APK. Rain đọc vị trí chuẩn và đó là mạng của Rain. Mỗi thành viên phía Fakeland họ đều có một mạng nào lần này, có thể thấy là Fakeland họ đã bắn là một trong những team mà toàn diện nhất thế giới thời điểm hiện tại. Có Opper chính, có tanker chính, có support, có IGL và thậm chí là 2 support, 2 người bắn tròn vai nhất ở team, đó chính là vị trí của Rain và Nico. Một người gánh team, Nico một trong những player phải nói rất gánh team bên phía team Fakeland. Và bên phía team Fakeland họ đã lên 5 round rồi, họ dẫn trước bên phía Envy 3 round. Round thứ 8 trận đấu và có ngắm vị trí Guardian. Cardigan thời điểm hiện tại là một trong những player bắn tốt nhất bên phía Fakeland. Trong đó Nico là người đứng thứ hai, đó là vị trí quen thuộc của team Fakeland thôi. Thường là vị trí top đầu thay cho là Cardigan hoặc là Nico hoặc là Rain, hoặc là Olomaster kiểu đấy. Hai người mình thấy một người mình bắn ổn định nhất bên phía Fakeland có lẽ là Rain. Olomaster đang lại gặp nhiều vấn đề map thi đấu rồi. Trong trận thi đấu cùng với Nịp, khi mà Nịp đã giành chiến thắng trước map của Stone trước Fakeland tỷ số 16-7 thì ngay tức map thi đấu thứ hai Fakeland họ đã giành chiến thắng 16-12 trước Nịp và tất cả đều gần như là nhờ công của Olomaster. Olomaster đã quyết định không để cho bên phía Nịp họ chơi game. Vâng, Scream đang chuẩn bị setup smoke lại một lần nữa bên phía team Envy, họ muốn đánh outside. Vâng, smoke outside trả ra thành viên phía Fakeland, Envy rồi. Đã chuẩn bị smoke vị trí ở Happy. Có một smoke APK kết thúc Nico và Sixer kết thúc cho mình Olomaster. Double kill vị trí ở APK. Guardian kết thúc APK thì bây giờ đang là 3 vs 2, đang outside Biter vị trí ở Happy. Có lửa trả ra vị trí Scream rồi. Có thấy là gần như bên phía team Envy họ đang muốn để cho Happy Biter ở down low lần này. Rain là người đứng trên khu vực cao Heaven và Rain lộ vị trí, trong khi đó thì Guardian đã bách xuống một chân bom xe B.
Và Rain nằm xuống bởi Scream. Và tỷ số lên là 3-5 cho bên phía Envy thôi. Happy bài tờ Happy kết thúc cho mình ở mạng Guardian bắn rất khó chịu vị trí Happy. Khi mà chúng ta thấy là gần như Happy đang bị lỗi skin này bài tờ quá nhiều, nhưng không. Happy là một trong những player thì nó là dù là không cần bắn nhưng rất tạo khó chịu cho đối thủ của mình. Rất biết cách tạo khó chịu luôn. Các bạn thấy không? Cái cách mà bên phía team Envy họ bắt buộc họ phải luôn luôn tìm được Happy, nếu không là gần như Happy khả năng cao luôn luôn móc các thành viên phía team Fakeland. Bây giờ Sixer là người bắn cuộc outside. Bên phía team Fakeland họ đang triển khai đội như thế nào, họ vẫn bắn một Zama, thậm chí là đấu lần này họ quyết định bắn 2 Zama, một cao Heaven, một outside, một trong bom xe A. Và đây là một trong những đội hình mà họ rất tự tin vào những player của mình. Và Scream đẩy tảng một drama, Scream có mình được một mạng và ngay được không đó là mạng Olomancer kết thúc Scream. Tiếp đó ANH có mình double kill mạng Olomancer Guardian, ABK kết thúc được Karagan. Và round thắng thứ 4 bên phía Envy rất gần rồi, sẽ một round rất khó thành viên bên phía team Fakeland. Và XMS nằm xuống bởi Nico rồi, 3vs2 vị trí Nico đứng ra mà. Nico bắn rất khó chịu, ABK đối đỡ với là Nico thì Bang. Và team Nico không có mình được mạng của ABK rồi. Có lẽ Nico chỉ đè skin được 4 người còn lại của Envy thôi. Rất khó để skin được ABK. 1vs3 vị trí Rain đang kêu outside, bây giờ có một quả flash và đó sai lầm bên phía Envy không. Rain xây lô, Rain không có mình một mạng rồi và Rain nằm xuống ở Happy, tỷ số sẽ là 4-5 cho bên phía Envyus. Một round xong giờ thấy là Rain đang lỗi skin. Map này thì Guardian các biết đó, trước đó thì Navi gần như là không bao giờ biết bắn map núp. Thế là Guardian từ khi chuyển từ Navi sang Fakeland thì cũng vẫn giữ mình cái phong độ đó chứ không bắn được núp thôi. Đó có điều hiển nhiên. Nhưng trong khi đó vị trí ở Olomancer khả năng cao nó sẽ bắn được núp là cái chắc rồi. Và Nico thì cũng đẩy outside, Nico nằm xuống ở Happy rồi. Và Happy đã phát huy tác dụng của mình ở trong trận đấu ngày hôm nay. Liên tục là những tình huống đấu skin đến cả hai bên và họ gần như tactic họ ít hiện tại thì hiện tại đang ít hơn. Họ chỉ mới lao vào nhau bắn nhau thôi. Và ngay từ Happy có mình double kill với Chiêu Rain. Sixer kết thúc cho mình được Guardian thì giờ đang là 2vs4. Tỷ số đang sẽ là 5 đều cho trận đấu ngày này và sẽ là một trận đấu khó, map thi đấu khó bên phía Fakeland. Và ngay từ Happy có mình triple kill, qua là kill bên phía Happy thì các bạn đúng là một trong những player không bao giờ tập êm nhưng bắn êm vẫn rất tởm. Các bạn thấy cảm giác như là Fakeland họ luôn luôn phải tìm Happy ở đâu không? Kiểu lúc nào to, lúc nào bị ảnh hưởng tới FP ấy. Không biết là FP sẽ đi đâu, FP sẽ đến đâu. Vâng, một lần nữa thì bên phía Envy họ đang chọn mình tactical, đó chính là hầu lại rồi. Round thứ 11 của trận đấu và sẽ có một lửa ném xuống Secret và quả lửa đó mục đích là bên phía Envy họ sẽ clear vùng Secret, sau đó dạt ngang clear Gara. Và đây chuẩn bị set up bài đánh outside hay này. Đây là chuẩn bị set up bài đánh outside rồi. Và chúng ta chỉ nhìn Happy đi đâu là bomb side còn lại sẽ, những thành viên còn lại sẽ đi bomb side còn lại đó. Hoặc là Happy đi thì việc của Happy, 4 người còn lại thì vẫn đi việc của 4 người còn lại thôi. Và tôi có smoke trả ra outside. Bên phía Envy một lần nữa họ đang khai thác khu vực outside để các thành viên phía Fakeland. Chỉ có một quả smoke thôi, ngay tức Rain bị phế. Và Fakeland ở round này họ đang yếu bom và nhìn qua lượng bom như thế này chắc chắn Fakeland họ bắt buộc đấu skin rồi. Và Happy lại một lần nữa là người buyer bên phía team Envyus và đang gom bang với chi Nico. Và Nico sẽ pop flash ra không đầy và Nico quyết định back xuống đứng ở khu vực cầu thang
Nhưng đây sẽ quyết định sai lầm các thành viên phía Fakeland lừa trả ra. Nico bắt buộc phải bị cắt bởi những người đồng đội của mình. Và Nico đang bắn xuyên smoke. Nico kết thúc cho mình mạng XMS. Bây giờ Nico đang nhá lên. Nico vẫn chưa có mình một mạng thêm nào cả. Bây giờ gì? Nico có không có mình thêm một mạng nữa rồi. Và đó là mạng Scream kết thúc cho mình Nico. Và Guardian đang kê nhà. Ngay từ Guardian kết thúc cho mình mạng Sixer. Thì bây giờ là 3-4 để thấy các thành viên phía Envy, những người có kinh nghiệm họ đang di chuyển khá nhiều kinh nghiệm. Sixer, tình huống Sixer di chuyển có lẽ không đoán ra được là Guardian đang đứng trong nhà đó, nhà kinh. Carrigan giữ Ven và móc Secret. Rama C4 vẫn chưa đặt cho bên phía ở team Envyus. Bây giờ không đặt được C4 thành viên Envyus rồi. Và chắc chắn C4 không kịp. Và đó là mạng Carrigan. Bây giờ đang 2-2 và tỷ số là 6-5 cho Fakeland. Và ngay lập tức thì tham hết và Scream nằm xuống ở Carrigan rồi. Double kill vị trí của Carrigan. Và tỷ số là 6-5. Chúng ta xem lại tình huống mà không ai nhìn. Vâng, một viên đến vị trí của Scream. Headshot Machine. Một viên. There was some sort of miscommunication going on there, and maybe not enough follow through. I feel like the advantage of getting down behind the wall of smoke is that the CT side doesn't always. Nếu tình huống đó là một tình huống bớt thì tôi còn đợi thế đỡ. Ông này bắn đúng một viên. Kiểu coi thường đi cổ ấy. Hộ vệ 500.000 đô mà chỉ cần một viên là hạ được luôn. Well with that approach to B once Sixer got picked off, so very awkward stuff for Envy. Maybe losing that round was Vâng, bây giờ thì bên phía team Envy họ vẫn đủ tiền up round thi đấu này. Và xem vị trí của Ren quyết định đang đứng ở trong smoke outside. Và liệu bên phía Envy họ phát hiện ra điều đó không? Và Ren di chuyển sai lầm tình huống tạm minh này khi mà không nghĩ là APK để đi xa như vậy. Khi mà tình huống liên tục những tình huống các thành viên phía team Envy họ đi outside, họ đi sát vào nhau rất nhiều. Guardian đã phải đổi vị trí ở Lopester rồi. Bình thường đó là Lopester phải đứng cùng nhà kính, bây giờ Guardian đang phải solo cùng bóng CB. Bây giờ Guardian có mình mạng XMS thì bây giờ đã 4v4 và bây giờ Guardian có mạng ngược 2 hay không đây? Và lửa trả vào vùng ven, khó thành viên phía team Fakeland rồi. Và Nico bị bó chặt trong vùng ven. Và một lần nữa thì Envyus họ Biter. Happy đã Biter cùng bóng xe A và Envy. Và có thể thấy là Envy họ đang dựa quá nhiều vào Happy. Liên tục những tình huống mà Happy tạo khoảng trống ở trận đấu này và bóng xe A hoàn toàn clear bên phía team Envyus. Rất khó. Và ngay lập tức thì Scream kết thúc cho mình mạng Nico rồi. Ở trận đấu ngày hôm nay có thể thấy nếu mà trận đấu ngày này Envy kết thúc tỷ số 2-1 và 2-0 trước Fakeland thì đây gần như một trận đấu đánh dấu sự trở lại của Happy. Sau những 5 tháng mà họ thi đấu bết bát, họ thiếu ổn định line-up, liên tục đổi line-up giữa G2 và Envyus. 6 đều cho Envyus, 3v2, C4 được đặt và retake cho bên phía Fakeland. Chắc chắn sẽ khó retake, rất khó round này. Guardian nằm xuống và Happy rồi. Tiếp theo đó là APK lắc ra chỉ một phiên duy nhất thôi, kết thúc cho mình mạng Lopester. 6 đều. Round thứ 13 trận đấu chuẩn bị được bắt đầu. Có thấy là Happy đang thi đấu quá hay ở map thi đấu này. Cảm giác Envy họ đang di chuyển rất nhịp nhàng và đội hình của họ ấy. Khi mà họ muốn tanh hướng B và ngay lập tức FP đã người Biter bóng xe A. Vì phát hiện ra bóng xe A clear, đẩy các thành viên phía Fakeland vào ven. Bóng xe A lúc đó thực sự đã clear là và ngay lập tức thì phía Envy họ vào bóng xe đặt C4 họ chỉ chẳng mất ai cả. Họ chỉ mất một người ngay từ đầu thôi. Và Ren đang là người múa cửa sắt, ngay lập tức Carrigan nằm xuống APK rồi. Eco trắng với Fakeland. Và Happy đổi cho mình mạng của Nico. Ngay lập tức thì Happy check rất kill, Happy có mình double kill. Một lần nữa bên phía thì Envy bắn rất khó chịu vị trí ở Happy vào trận đấu ngày này. Đó là màn thể hiện của Happy, màn chứng tỏ khả năng của mình. Triple kill vị trí Happy. Và có lẽ là bên phía Envy khi mà họ để G2 quá nhiều lần giành chiến thắng mình nhưng trước các vòng loại thì có lẽ là Happy là đang thực sự muốn chơi game quay trở lại. Hoặc là bị Happy bị Kenneth gáy thực sự. Có sự thay đổi rất lớn đến Happy. Tôi nghĩ là Happy là hay này. Biter của Happy càng ngày nó càng hoàn hảo hơn thì phải.
Vâng, vậy XMS có mình mạo Lobster kết thúc round đấu này. Trận đấu sẽ là 7-6. That wasn't necessarily true. So even at 9-6, I'm still gonna say Faze have got quite a good chance of coming back anyway. Well, of course they have a good chance of it, but I think 9-6, I would favour Envy because I have confidence in their CT side with an asterisk that Sixer hits his shots with AWP. That's going to be extremely important. But let's get there first. Faze are back on the buy, and they've got 3 rifles, including... Bây giờ Faze họ sẽ quay trở lại một round full buy và tôi có 3 M4 vị trí của Ren, Nico, Lobster, có một scout vị trí của Guardian và smoke lại tất một lần nữa trả ra outside thành viên phía Envy rồi, và họ chỉ cơ bản là lấy một cái tactic fake outside thôi. Round đấu lần này có lẽ fake outside và đang căn ném quả smoke vị trí của Sixer. The sky is ever changing, so you can't fix anything on the sky, and it's going to be for main. Brilliant play using the window and then falling back into that angle. Then comes the Molotov onto the raft. Vâng, lửa rất khó chịu thành về phía Envy và Nico đổi cho mình mà XMS. ABK kết thúc được Nico. Ren là người phải nằm. Ren kết thúc cho mình ABK. Scream đổi được mạng Ren. Thì ra là 2-2. Nhưng mà Guardian bắn yếu hai thành viên bên phía team Envy rồi. Scream chỉ đổi một mạng được Guardian kết thúc cho mình mạng Scream. Olofmeister đổi được mạng Happy. 7 đều. Round thứ 15 trận đấu round cuối cùng của hiệp thi đấu đầu tiên. Round thứ 15 rồi và bây giờ đang là 3 AK với chiều Ren, Olofmeister và Guardian. Một tình huống bên phía ở round fake lên họ yếu tiền, nhưng mà thậm chí ở round cuối cùng của hiệp thi đấu này họ vẫn đang có lượng súng khá nhiều khi mà bên phía Envy họ bị tặng không cho bên phía fake lên. Họ có một ngắm đến vị trí của Sixer. Và ngay lập tức thì bên phía Seaside đó là bên phía Fakeland họ đã thay đổi chiến thuật ở round đấu lần này và Guardian kết thúc cho mình mà XMS. Ren có mình mà Scream khi mà họ biết Fakeland họ biết được là Envy liên tục tạo sức ép vụ outside và sau đó thì họ mới triển khai đội hình đánh những bom side A của bom side B. Thì ngay lập tức Fakeland họ đổi sang một chiến thuật khác, nó chính đẩy thẳng hai người outside vị trí của Ren và Guardian. Và Nico vẫn còn là người còn sống ở vị trí Sixer đang đẩy từ team bay về. Trong đó radio là ai đây? Radio đó chính là Carrigan. Vâng, và round cuối cùng rồi. Một lửa trả ra khu vực middle. 3v3 tham còn 25 giây thôi và bây giờ bên phía team Envy họ đang tràn trong bóng xe B. ABK sẽ có một C4 được đặt thành công. Bây giờ retake và từ đây tình huống spam smoke vị trí Carrigan có mình mạng happy rồi. Olofmeister móc ra mà Olof đổi được mạng Sixer. Bây giờ chỉ còn ABK còn 14 máu rồi. ABK chắc chắn đã lộ vị trí khi mà liên tục tình huống 2 turn mở cửa như này. ABK nằm xuống Carrigan và đó là double kill vị trí Carrigan. Và trận đấu ngày hôm nay Carrigan đang tỏa sáng mà không cần đến phải Nico hay là Olofmeister hay là Ren hay là Guardian, mà chỉ cần tất cả mọi thứ do Carrigan làm thôi. 8-7 và đây để nói là tỷ số không tốt cho bên phía Fakeland. Vâng, CSGO thời điểm hiện tại nó đang là một đề set hay. Các team là bắn cân bằng nó rất nhiều. Có một thông tin ngoài lề về đó chính là Điệp đang có một chiến thắng 12-0. Chúng ta đã nghỉ trong 1 phút rưỡi để chuẩn bị chuyển sang hiệp thi đấu thứ 2. Tỷ số này không tốt cho các thận của các bé thủ luôn.
Bleacher Report connects you to the stories, teams, athletes, and moments that matter in sports culture. Download the free Bleacher Report app and stay dialed into the teams and topics you care about the most. James, you brought in these hand warmers when we started off, and I wonder if they warm more than hands. Okay, where are you going with this? I'm talking hearts, James. Okay. They're going to need to do that. I think Envy are still in some trouble. Faze, I think, are going to be lethal on the T side. You said Sixer had to step it up with the AWP on CT side, but... Vâng, đây là bảng tổng sát của hai player bắn tốt nhất ở trong hiệp thi đấu đầu tiên. Carrigan đang có cho mình được 16 kill và nằm xuống 9 lần. Và Happy có thông số y như vậy. Và lượng đam gây ra ở mỗi round đến từ vị trí Carrigan đó chính là 94 đam. Trong khi đó Happy lượng đam gây ra nhiều hơn một chút so với Carrigan, 104 đam. But that's not the case. They trail by a single round. See what Faze have in store for them. Carrigan has a smoke, a flashbang, and a high. Vâng, đây phải nói trận đấu ngày hôm nay đó trận đấu của hai IGL rồi. 4 ông tay chân còn lại gần như không có tác dụng gì trong trận đấu ngày này. Hai IGL đang thi đấu quá xuất sắc và gần như là Carrigan và Happy với chính là hai player quyết định ở trận đấu lần này. Và từ cái đầu thậm chí đến cái tay ngay tức Happy là đối đầu Carrigan và Happy là người nằm xuống. Carrigan bắn xuyên smoke kết thúc cho mình là Happy. 4 vết nằm. ABK đứng trên nóc. Bây giờ Ren nhảy xuống bom xe A rồi một lần nữa double kill với chính Carrigan. Thưa các bạn, không thể tin nổi, Carrigan có cho mình được 18 frag ở game đấu lần này rồi. ABK nằm solo với sở 4 vết 2 và round group thắng đầu tiên sẽ nghiêng cho bên phía team Fake Clan và còn Sixer XMS rồi. 4 vết 2 chắc chắn khó rồi. Ngay tức thì Sixer kết thúc cho mình bạn Nico. Đó là sai lầm vị trí của Nico. 2 vết 3, C4 được đặt rồi. C4 được đặt cho bên phía team Fake Clan. Thực sự ở đây sẽ là một cái round đi thách rất khó thành viên phía Fake Clan. Là một mạng và 3 mạng vị trí của Carrigan, đó là triple kill. Carrigan có mình thêm một mạng đây không đây. Và bây giờ thì Carrigan không, Sixer quyết định không đấu skin Carrigan. Bây giờ để cho nó có qua kill, để cho nó qua kill. Vậy là Carrigan không, đó là mạng Guardian KS của người đồng đội của mình. 3 mạng vị trí ở Carrigan. Olomaster mỗi người có cho mình một mạng. Vâng, chúng ta xem lại tình huống Carrigan bắn xuyên smoke hay không đây. Liệu tình huống replay hay không? Đấy là Carrigan chưa gáy, chứng tỏ trận đấu chúng ta sẽ có phần thắng trong bên phía Fake Clan. Vâng, có thể thấy là có thể nói là 16-0 rồi. Nịp đã giành chiến thắng 16-0, tại sao bóng đen không cắt chơi? Bên phía team Fake Clan, họ đang muốn công ra outside. Có một quả smoke được trả xuống cửa lobby, chuẩn bị đánh xuống khu vực secret rồi. Đây là tình huống đánh bom xe bè thành phía Fake Clan. Họ chuẩn triển khai đội hình, người sẽ đi tanh đầu đó chính vị trí của Ren. Và Nico vị trí rất đẹp nhưng không. Scream nói không, đi đâu thế con sâu. Và Scream có cho mình được mạng Nico. 4 vết 5 chặn bom xe bè thành phía team Fake Clan. Và sẽ có một smoke trả ra vị trí của Ren và Olomaster có C4 được đặt ra rồi. 4 vết 5. Guardian đang là người giữ ở khu vực radio. Vâng, vậy là Guardian có 11 mạng rồi từ hốt echo cực mạnh vị trí Guardian. Chúng ta xem vị trí Guardian. Trong khi đó Happy, vâng, một lần nữa Happy thể hiện khả năng bắn của mình không thể kém cạnh vị trí Carrigan. Trong khi đó Ren đổi cho mình mạng Scream. Sixer, bây giờ Sixer đối diện và Sixer nhảy lên. Sixer chưa có mạng Carrigan và đó là mạng của Carrigan. Vâng, Carrigan chỉ cần có mình 5 máu thôi. Một trận đấu mà thể hiện hai cái đầu của hai player. EGL trận đấu này, in game leader và Happy nó có mình một khẩu AK free. ABK có mình một khẩu mắc 10. Và thêm tình huống xếp là hai thành viên phía team Envyus và tỷ số sẽ là 17 cho Fake Clan. Round thứ 18 của trận đấu chuẩn bị đã bắt đầu. Hai cái tên ở trận đấu, những cái trận đấu chúng ta thường nghe ở hai team này thường là cái tên nó chính là Guardian, cái tên nó Nico, vâng, nhưng mà Scream. Nhưng trận đấu ngày nay chúng ta tất cả những tên đó đi vào dĩ vãng rồi. Và đây sẽ là màn thể hiện và showtime đến vị trí ở Carrigan và Happy. Tất cả dạt hết ra cho hai ông EGL này chơi game thôi.
Bây giờ thì bên phía team Fake Clan vẫn sẽ giữ mình 3 khẩu AK, 2 SMG chia Rain và Guardian. Guardian đang bắn SMG, nhìn qua số lượng súng và tiền mà Guardian đã sử dụng, chắc chắn Guardian đang muốn giữ để lên ngắm ở round sau. Vâng, Scream đang bóc. Ui, vâng, vậy là Scream không có mình one tap, vẫn có one tap vị trí Scream. Và ngay lập tức thì Scream lộ vị trí. Và bây giờ thì Rain đang xử lý. Happy kết thúc cho mình mạng Nico. Và Happy là người đứng ở lobby, lửa trả ra. Tiếng giờ đó là double kill vị trí Cardigan, nhưng Cardigan nằm xuống bởi Sixer rồi. Tiếng giờ đang là 1v1 vị trí Sixer đang đứng ở khu cửa sắt. Và trời ơi, Sixer xử lý tung này. Sixer đang có một cái vị trí rất đẹp và Sixer đọc được vị trí của Rain rồi. Đã biết được Rain đang lùa mình, trong khi đó Rain vẫn đang muốn đi lùa Sixer. Và Rain kết thúc cho mình được mạng Sixer và round thứ 11 cho bên phía Fake Clan. Nó phải nói thực sự là một tình huống mà Scream bắn tốt, nhưng Cardigan đã làm tốt hơn. Để chúng xem double kill vị trí Cardigan. Và một lần nữa thì Happy đã thua. Mạng Happy đã nằm dưới tay Cardigan rồi. Look at the money that's left for both sides. This is a very important round for Envy. If they lose this, Faze are going to be so far away. Nếu mà trận đấu But if Envy win this, then the ngày hôm nay is on because vị trí của Cardigan mà vẫn còn thọt thì không biết như nào nữa, khi mà Nico và Rain đều đang có mình phong độ tốt nhất. Bên phía Fake Clan họ đang chọn cho mình phương án rất ổn ra. ABK có double kill, lửa trả ra, Rain đang người xuống lobby và Happy một lần nữa có mình mạng 2 điểm. Tiếng giờ đang 2v2 móc ngược vào cuộc Vena vị trí Nico xử lý nào đây, 15 máu vị trí Nico. Trong khi đó thì Happy đang có vị trí rất đẹp và Happy đứng cái cửa này gần như không có cơ hội bên phía Fake Clan rồi. Vâng, smoke trả ra, Happy vẫn chưa spam, bởi đang spam vị trí Happy. Không vậy là Rain vẫn chạy được. Chứ mà Rain có cho mình được mạng XMS. Nico và Rain, 2 thành viên còn lại bên phía team Fake Clan yếu máu rồi. Nico đang kê lại khu fan, đẩy thẳng lên vị trí của Happy và đó là sai lầm đến từ Happy và Nico kết thúc mạng Happy. 12-7 cho Fake Clan. Round thứ 19 của trận đấu ngày hôm nay. Ôi, xem lại tình huống mà XMS phái trưởng thua. Đó là sai lầm đến vị trí của XMS. Trong khuôn mặt thất vọng Happy. Oh no. No. You are loser bro. You can't do anything because Sixer mid on. Sixer cancel spray control. You know. Vâng, đây là có một smoke được trả ra vị trí thành viên phía team Fake Clan và một lần nữa thì Envy họ sẽ phải first buy round này. Và đó là 2 mạng ở vị trí Lobmaster và đó là 3 mạng không phải 2 mạng. 3v2. Trong khi đó thì Envyus họ đang có mình khẩu rifle vị trí ở APK. Và đây sẽ là con quái vật cho thành viên phía team Fake Clan khi mà APK có khẩu súng. Và FP quyết định vẫn đang sử dụng khẩu súng làm nên tên tuổi mình đó chính là Deagle. C4 đã đạt thành công và liệu có ai backup cho vị trí đặt C4 đó là Rain hay không? Guardian kết thúc cho mình được mạng APK. Lobmaster đã có mình triple kill ở đầu trước. Vâng, hôm nay thì có vẻ Shot Machine không gánh được team nữa rồi. 1v3 và chỉ còn Happy thôi. Happy đang còn mình 100 máu nguyên nhưng mà không giáp trận đấu này. Và tactic cơ bản bên phía Fake Clan họ đang sử dụng thôi. Nó chỉ là đánh outside vào. Họ đang triển khai đội hình đánh khá là nhanh. Trong đó bên phía Envyus họ đang bị ngợp. Sau những cái round đấu mà Fake Clan họ cảm giác lúc thì họ đánh chậm, lúc họ đánh nhanh, gần như là bên phía Envyus họ không lường trước điều đó. Vâng, đây là khuôn mặt của XMS. Vâng, vậy là Guardian có mình mạng Sixer outside rồi. Vâng, trận đấu mới xảy ra được 6 giây thôi. Khi mà Sixer đã chạy ra của outside, bây giờ Scream lộ vị trí Scream Shot Machine nằm xuống bởi EGL rồi. Và APK kết thúc cho mình mạng của EGL. Tiếng giờ đang là 1v1 và Nico đi xuyên smoke. Sai lầm của Nico, double kill vị trí của APK. Lobmaster kết thúc cho mình một bạn. Tiếng giờ đang 1v1. Lobmaster có mình double kill. Round thắng thứ 14 cho bên phía Fake Clan. Vâng, và Nico trận đấu ngày hôm nay cái tên Nico đã không xuất hiện ở trên bản đồ mà đó là Cardigan. Mà
Oliver ở hiệp thi đấu đầu tiên thể hiện cho mình cái phong độ bết bát, nhưng tới hiệp thi đấu thứ hai tất cả mọi thứ đã thay đổi. Đều là những tình huống mà Oliver có như mình những mạng quan trọng, và tiếp theo đó là một tình huống búc chuột đến vị trí APK. Trời ơi, APK đang có một góc aim rất đẹp, tại sao APK tình huống nó lại nhảy lên? Không hiểu tại sao APK của nó nhảy lên. Vâng, lại một lần nữa bên phía team Envy họ lại gọi tactical pause, trong khi đó Faze chưa cần phải sử dụng đến. Tưởng chừng như map thi đấu núp, bên phía Envy họ giành 7 round thắng TS. Họ có thể nắm chắc phần thắng ở map thi đấu này khi mà họ bắn suicide. Nhưng Faze nói không, Sixer nói không, APK nói không. Happy thì nói có, nhưng hai người thành đồng đội của mình bảo không. XMS thì bảo là thế nào cũng được, thế là 5-19 vị trí XMS. Yeah, the second half has not been working out for Envy. They can't really mount the defense even when they have the AWPs, even when they have the weapons. It is looking way too good for Faze. Vậy là bây giờ bên phía team Faze họ đang triển khai đội bắn chậm rồi, trong khi đó Envyus họ force buy round này không còn gì mất ở trận đấu ngày hôm nay nữa. Thực sự force buy round này nó quá mạo hiểm, nhưng đó là điều cần phải làm. Và Scream đang đẩy qua outside, Scream có mình mạng luôn, phát hiện đẩy qua drama rồi. Happy kết thúc mình mạng Cardigan. Bây giờ thì Gại Điển kết thúc cho mình được mạng Scream. Nico đổi được XMS, từ giờ đã là 3 vết A. Niết trả ra smoke, trả ra lên bên phía Envy, và tất cả chấp lại trận đấu này. Tham còn 1 phút 15 giây, còn rất nhiều thứ phải làm, nhưng Nico và ăn quả nết còn 33 máu thôi. Đang có tình huống spam vị trí có thành viên vị trí của Nico. Rain là người đứng outside, Rain có mình được mà APK rồi,ถึงgiờ đang là 2 vết 2, nó xem vị trí flash trả ra, đi xuyên smoke, sai lầm bên phía team Envyus. Nico có cho mình được double kill. Round thắng thứ 15 cho bên phía Faze, rất gần rồi, và vẫn còn Happy. Có lẽ Happy lại một lần nữa phải xoa mắt và gật lắc thôi. Vâng, Happy đang bài tờ. Úi trời, không gây tiếng luôn. Các bạn thấy cái khả năng di chuyển của Happy nhiều con rắn. Happy đây giờ đang có một cái vị trí có lẽ phải nói là rất xấu. Happy bắt buộc đi vào giam, đi ven. Bom sai B, chuẩn bị được C4 được, chuẩn bị cầm súng bom sai B rồi. Xem, Happy có 1 mạng, Happy trốn được rồi. Vậy là C4 được cầm vào bom CA thì bên phía Faze. Cái quái đang xảy ra vậy. Và bây giờ thì Nico nằm xuống bởi Happy, nhưng may mắn có Ren ở đây. Và đó là thắng thứ 15 cho bên phía Faze. Chúng ta thấy cái bộ não của Happy đang hoạt động như nào. Nó lại còn 200%. All of them on an incredibly high level. The fact that it didn't work out is not really his fault. Like, that was so incredibly well played. I love seeing that. Có quá nhiều sự lựa chọn, tại sao Happy lại chọn tình huống ngồi đó. Chứ đó 3 thành viên của Faze lại bò vào. Vâng, vậy là bên phía team Envy tới điểm hiện tại mất 2 người chưa chơi game, mà Happy lại có 11 mạng rồi. Bây giờ thì APK chưa có double kill, APK đổ mạng, APK có double kill, nhưng APK, oh no, Guardian no. Vậy là Cardigan có mình được 1 mạng rồi, double 1 mạng vị trí của Cardigan thôi, và Scream kết thúc cho mình mạng Cardigan. Vâng, và Guardian, ôi trời ơi. Xem lại tình huống mà APK né đạn. Úi. Vâng, vậy là Guardian nằm xuống. Vâng, lửa đã trả xuống vực cửa sắt, trong khi đó bên phía team Guardian nằm xuống ở Scream. Vừa xong tình huống mà Guardian có ngắm, nhưng Scream chỉ táp 2 viên thôi là vỡ mồm Guardian. Vâng, bây giờ thì bên phía Faze họ lại gặp phải thế khó rồi. Từ Cardigan đổi mình mạng APK một lần nữa đi IGL, chúng ta thể hiện khả năng mà tạo đột biến trận đấu ngày hôm nay. Ngay lập tức thì Rain có mình 1 mạng, nhưng Rain không có mạng thứ hai. Tình huống XMS double kill. Cardigan đang có một vị trí rất đẹp của khu vực Secret. Liệu Cardigan có một tình huống móc ngược lại vào outside hay không đây? Hay Cardigan quyết định đi xuống vực nhà kính? Không, Cardigan quyết định xuống nhà kính rồi, sẽ vòng lại ra ma. Trong khi đó Nico vẫn có mình khổng ngắm.
phá cửa kính lại quắc. Hay nhỉ, gây tiếng rồi lại quắc tiếp. Bây giờ thì Carrigan đang quắc thẳng lên. Carrigan phát hiện ra cái đầu XMS và Carrigan rõ ràng đó là một cái sai lầm vị trí Carrigan. Carrigan có thể làm rất nhiều thứ khác, đi bộ lên được, tại sao Carrigan lại phát kính như kiểu là ê, vào đây. Pha XMS chỉ việc đặt tâm lại và Carrigan xuất hiện thôi. Và Nico đang là 1vs3, rất khó vị trí của Nico ở đó này, tham còn 30 giây. Trên đầu Nico đang là Scream và Nico đã đái vào đầu Scream rồi. Tỷ số là 9-15 cho Envyus. Yeah, it's really brutal once you see them rile up the way that they are here. It's 25 kills on Carrigan, but there's no one who's playing badly right now on Faze side, and they haven't even been put to the test yet on T side. We haven't even seen Carrigan had to pull out any kind of crazy strats. It's just all been based on great entry frags all across the map. So it's tough looking for Envy right now. This though should be an easy round. RPK. Và vừa sau ABK có mình triple kill ở khu outside rồi. Và bây giờ thì Scream kết thúc cho mình mạng Guardian. Rain đổi mạng Sixer và Rain chỉ có mình có 9 máu thôi. Và trận đấu có lẽ round đấu này sẽ kết thúc sớm rồi. Double kill với chiêu Rain. 9 máu với chiêu Rain, liệu Clash thành công không đây? Và Rain quyết định quay ra nhận ngắm. Rain lộ vị trí, chính là được, chính là được. Giờ ABK đang ngắm thẳng vị trí Rain. Rain quyết định bỏ ra hay không? Vâng, Rain lộ vị trí là cái chắc rồi. Vâng, Smoke trả ra vị trí Rain và Rain chắc chắn đã lộ vị trí tình huống này. Và Rain nằm xuống Happy. Một lần nữa Happy thể hiện bộ não của mình. Một mạng chi Happy. AK vừa có mình triple kill. Thua vẫn cười đấy nhỉ. Would have had enough to spread out the money more or less. So 15-10, and it does seem like a pretty big gap. But I actually have to agree with you. It isn't. It's deceptively large just because of the fact that the Faze don't have the economy. Vâng, vậy là Sixer quyết định bắn outside với không ngắm và ngay lập tức bên phía Fakeland họ đang rớt outside. Sixer trượt viên đạn đầu tiên rồi. Bây giờ tràn outside rất nhanh vì không chỉ có một người Fakeland thôi. Họ đang muốn đi ra khu drama và vậy là Guardian quyết định sẽ đi vào khu cửa sắt vòng ra và ngay lập tức thì Rain có mình mạng FP từ giờ đang là 4vs5. Cuối cùng bên phía Fakeland họ đang muốn dứt trận đấu này sớm hơn rồi. Và Carrigan đang là một người biter, không có gì happy luôn. Guardian sẽ là người giữ vùng Zama. Vị trí rất đẹp của thành viên phía Fakeland. XBS có mình một mạng. Olomaster nằm xuống bởi không ABK nằm kết thúc cho mình mạng Carrigan và Rain kết thúc cho mình được mạng ABK. Đó là double kill chiêu Rain. Tính giờ đang là 2vs3. C4 được đặt cho thành viên phía team Fakeland. Và móc ven từ vị trí của ai đây? Đó chính là vị trí Sixer. Scream đổi mình mạng Nico. Tính giờ đang là 1vs2 vị trí Guardian. Chú vào, đúng rồi, chú vào. Guardian chắc chắn lộ vị trí rồi. Đây rồi, chuẩn bài. Nào. Vâng, vậy là Sixer vẫn trượt tân đầu tiên. Vâng, liệu tân 2 trượt hay không? Flash trả ra vị trí Guardian. Và Guardian quyết định đóng cửa lại. Vì Guardian đang xử lý tình huống này. Và mở cửa ra vị trí của Scream. Và Scream có cho mình được mạng Guardian. Vâng, phải tới Scream có mình double kill. Kết thúc round đấu lần này và 11-15 cho bên phía team Envy. Into the vent that forces Happy out. So that's such a great 1-2 combo. Force him out of the vent with the Molotov and then Happy there to pick up the kill. It's great attention to detail, Monsieur Anders. We have a tactical timeout from Faze. 4 rounds. Vâng, cuối cùng thì Fakeland họ đã phải time out tactical pause lại rồi. Between buys now, they are at maximum. No, they're almost at maximum loss bonus. They will be next round, so they can spend some money. Oh, actually, they can actually buy altogether. They can just buy if they want to. But they may be light on grenades, so they'll go the more conservative route. Yeah, but it seems like they're going to do an execute with pistols. That's what it looks like to me this round. It could be, right? And I mean, Carrigan, he must be asking himself for this one, like, we just need one round. So if there's any kind of a trick we have, any kind of, in practice, something that we found out that works some of the time, maybe this is where you pull it out. You're right, 4 Molotovs and a lot of smokes here on the Faze side. We saw a fast execute for them, which completely annihilated Envy in the previous round, and I wouldn't be surprised if they just ran the same thing, but with pure pistols. But there's a bigger focus on the outside from Faze. Carrigan breaking the vent, that will compromise the. Vâng, bên phía team
Fakeland họ lại một lần nữa muốn đánh khu outside nhanh, đi xuống ven vị trí của Olofmeister. Olofmeister nó có vị trí rất đẹp tình huống này. Round thứ 27 trận đấu, 4vs5, tham hết rồi. Olofmeister nổi lộ vị trí và Olofmeister đang bò xuống Secret. Chắc chắn Olofmeister giữ lại cái ven kill. Đây là vị trí đẹp nhất khi mà Olofmeister có thể di chuyển được. C4 được đặt thành về phía team Fakeland. 4vs5, lửa trả ra đến vị trí Olofmeister. Happy còn 46 máu, đi xuyên smoke và đó là mạng của Guardian. Kết thúc cho mình mạng Happy, đi vào lửa, chính lửa của mình. Olofmeister lộ vị trí rồi. Và bây giờ thì người đối diện Olofmeister đó chính APK. APK xử lý tình huống này như thế nào đấy? 3vs2, Nico lại móc lại. Nico. Vâng, vậy là Rain có mình mạng Sixer. Và ngay từ đó là mạng Olofmeister.ถึงgiờ đang là 3vs2. C4 gỡ thành công từ bên phía team Envyus. Scream đổi một mạng, double kill với Scream và Nico không thành công. Và đó là gỡ bom thành công vị trí XMS 3vs2. Gỡ bom không tưởng thành viên phía team Envy. 12-15 cho Envyus. Vâng, rất gần. That has to shake Envy's confidence a bit because that got way too close. What a great round for Faze. Again, distracting with the vent. The smoke is up there. Olofmeister's holding the smoke and just sort of, you know, being a presence. And the rest charging down towards Secret. That could have definitely worked out. 12 to 15. Still 3 more rounds for Envy to bring this into overtime. But now we've got Scream up there with Happy and RPK. More of the enemy team is starting to follow up on the scoreboard, so maybe something is working. Yeah, and that's exactly what you want. RPK and Scream popping off. Happy's had a return to form, as people have mentioned recently, doing very well with the AWP, which we may see later from him, and the rifles. Bây giờ phía team Envy họ sẽ xử lý như nào đấy? Và Fakeland họ đã để cho Envy lên từ 5 round liên tục rồi. 15-7, tỷ số hiện tại đang là 15-12. Vẫn đang có 5 AK với chiều Rendico, Olofmeister, Guardian và Carrigan. Vâng, tình huống setup bài A lên phía Fakeland. Cuối cùng họ quyết định setup bài A. APK chết chay của ra thưa các bạn. Sixer kết thúc cho mình mạng của Rain. Flash trả ra. Sixer sẽ xử lý tình huống này rồi. Khi mà vị trí của Sixer là vị trí quan trọng nhất bên phía team Envy rồi. Có Flash trả vị trí Sixer và Sixer nằm xuống Carrigan. Guardian đổi cho mình được mạng Scream. XMS bị lửa chặn lại. Bây giờ chỉ còn Happy của outside rồi. Guardian đối diện với Happy chỉ qua một bức tường. Guardian xử lý như nào? 4vs2. Bên phía team Fakeland họ đã gần như giành chiến thắng match thi đấu đầu tiên và Guardian kết thúc cho mình mạng Happy. Sixer lộ vị trí là cái chắc và Sixer nằm xuống ở Carrigan và đó là triple kill vị trí Carrigan. 30 mạng vị trí Happy. Vâng các bạn, đó là 30 mạng vị trí của Happy. Vâng, vào map thi đấu đầu tiên chúng ta kết thúc. Và Carrigan có mình 28 frag. Vâng, 30 mạng đến từ vị trí của APK và Happy. Trong khi đó Scream có mình 25 frag và Happy có như vậy. Carrigan gánh team cho bên phía team Fakeland. Và chúng ta chờ ít phút chuyển vào map thi đấu thứ hai.
Win.sliver.tv. Watch ELEAGUE on web, mobile, or in VR to earn free coins. Pick the team you think will win and boost your bet. Earn more coins by answering trivia. Bet correctly to get raffle tickets. Win awesome prizes like CSGO skins, virtual reality headsets, and more. Play now at win.sliver.tv. So yes, head on over to win.sliver.tv to watch CSGO and win free prizes. Now, eye on the prize in terms of our playoffs. Envyus picked Nuke. They put up a bit of a fight. Not everybody on the team. But Faze were able to win, so now they really find themselves up against it. But let's talk about what happened there. RPK continues his monstrous form, and some of his teammates on that Envyus team, I mean, I don't know how they're going to be able to look him in the eye, because, no, I'm being deadly serious. Yeah. Him and Happy put up a brave fight against one of the great teams in Counter-Strike. People have got to step up their game. They've got to turn up. Yeah, that's what we were talking about in the pre-game. You know, RPK is not going to be able to carry Envyus by himself. Everyone on the team has to contribute, and unfortunately, XMS and Sixer had a poor showing, and Envyus really did battle in the first half, won a couple of force buys, really kept pressure on Faze's economy. They got a lot of free rounds, so to speak, because of it, but when the side switched, I was very impressed by Faze and their T side. They did not rely on their individuals to make plays. They had a clear game plan. They had some cool executes towards the upper bomb site, and they were in full control in the second half. Oh, yeah, absolutely. I mean, you know, the scoreline, if anything, actually flatters Envyus, I think, Dan, because Faze were on that match point for quite a while. Envyus claw back. Some heroics, again, like you can see on your screen here from RPK. Even has time to switch guns and gets 4 kills. But, again, other teammates, you know, Sixer and XMS, I've had question marks about Sixer in particular here. He's playing outside. It's a vitally important role. Yeah, usually Envyus are very good on that CT side, and you know, if you watch them, let's say in online league play, you know, they're great there. And I do wonder, to some extent, if it is just these higher pressure games that XMS and Sixer, they become a bit more inconsistent, because again, like a lot of these setups that they run, a lot of the plays that they like to make outside are actually really good on the CT side. So I'm really shocked after that first half, because I felt like they set themselves up to actually be in a position to win this map at the very least against Faze. But as you say, that just you need Sixer not to be able to just, you know, he has to do something with the AWP when he's outside, and he's getting wrecked by Guardian each time. He's just, obviously we saw him like re-peeking off these pop flashes, not respecting Faze's plays to deposition him. So there's just a lot going wrong there for their CT side, and they're going to look back on that and think, if we just had actually made our game plan work there, we would have been fine. Yeah, it's really perplexing, and as I said, they go into this next map, but it's an uphill battle from this point onwards. Anyway, you at home and have been sending this stuff on social media. Whenever I get told these, I'm always dreading it. Apparently, there's been a new Star Wars trailer out there, so, oh, look, there it is. I can't even do the voice. Well, it was all right, wasn't it? It's a good one. Yeah. Not as good as your Bane voice. Yeah, my Bane voice is way better. Pretty hungover Chewbacca there, I think. But that's pretty good, and then you've got the gorgeous Han Solo there. It's more like, you see, if you'd made the Anders the Chewbacca, I would have got on board with it. But why have I got to be the Wookiee? Anyway, look, we are going to go and take a break. When we come back, we're going to be breaking down the second map in this best of 3 series, which is going to be Overpass. Make sure you join us.
So, to keep the Star Wars comparisons alive, Envyus are going to feel that this is the Empire Strikes Back. They're going to have to, if they want to beat Faze and take this to a third map. But it's going to be Overpass, and Karrigan is a master craftsman when it comes to tactics on that map. So let's talk. You can see just from the record there, Envyus don't really play this a great deal. Record less than a 50% win rate, so it doesn't bode well. Meanwhile, FaZe Clan 8-5. Some of those losses are incredibly high level opposition. You know, trying to think. I think it's Stralis is one, and yeah, that was only online, but on LAN FaZe undefeated with this lineup. To be fair, they only beat Cloud9 and Liquid, but you were talking about Empire Strikes Back. I feel like if you're talking Star Wars, Envyus are probably going to feel like Alderaan, if anything else, on this map, because, you know, with the talent that FaZe possesses, and we saw how good they looked on the T side of Nuke with structure and everything, it's going to be very difficult for them to put up a good fight here. Yeah, so are they about to get obliterated by a Death Star now? I think so. I mean, Overpass is this map where on both sides you can actually enable your really highly individually skilled players. It's amazing actually to watch FaZe on this map, because again, this is one of the best maps where you get to see Karrigan giving like the appropriate space to basically every player at the same time. And I've had the pleasure to watch Guardian on this quite recently. I mean, again, it's in some of the online matches, but those are the most recent ones I can recall with FaZe on Overpass, and he was killing it. He was doing amazing stuff. Like his understanding of how to peek and beat other AWPers out in all of the typical AWPing spots, and these key aggressions with the AWP early round are actually really phenomenally good. So I feel like it's going to be a struggle. And one player I would like to highlight a bit more is actually Rain, because I think, you know, it's easy to talk about everybody else. Rain sort of fits in the gaps. Yeah, he's been lost in the noise as we sort of pour hyperbole on how good a lineup this is. Yeah. The reality is bringing in better players made Rain step up his game and play better, you know. But perhaps he thought better not get kicked or whatever. But we are going to talk about who needs to step it up for Envyus. And it's that man there. We've gone with Sixer. And again, I'm going to say why. It does feel like deja vu. We're talking about him. Sure, he had 14 kills and 21 deaths. And, you know, ADR doesn't really matter within the context of talking about an AWP. But this isn't good enough on CT side outside Nuke. And this map needs a good AWPer to show up, lock down that B-bomb site, and so forth. Absolutely. It's not just about the amount of kills, but you look at some of the crucial rounds, right? The gun rounds. His decision-making is questionable at best. You know, some re-peaks after getting flashed out of position. You need to respect that, you know, your opponent can be waiting for you after that. And on a map like Overpass, where Guardian is very mobile, very aggressive with the AWP, if Sixer doesn't have a good game, I feel like Envyus is just going to get demolished. Yeah, and Dan, you know, again, I never like to sort of single out players. I always feel it gets a bit tired even after a while. But, you know, when you pick up the AWP, you've got to expect some criticism to come your way if you can't deliver with it. Sometimes it's just absolutely necessary to put the criticism where it's due. And the problem is he's desperately inconsistent, and it's a role where you need a high level of consistency. That's, I think, the basics of it, and that's why he does come under this criticism, because you have to be able to rely upon him, especially at this level. You have to have an AWPer that's consistent. So yeah, also as well, you brought this up yourself, Yanko, just talking about the tweet that we found. This is from Peter, one of the guys who works over at HLTV. And you can see here, FaZe since DreamHack Malmo have a 25-7 map record, and their big four are performing. To make it clear, if you get over 1.00, you're a good player. 1.36 for Nico, 1.34 for Rain, 1.28 for Olaf Master, 1.26 for Guardian. This is why we say if you want to play at this level and hang with the big boys, guys like Sixer have got to step it up, because these guys don't have a bad day at the office currently. And this was after Nuke, where Karrigan was the highest rated player for FaZe. So you know that two maps in a row, that's definitely not going to happen. Other players are going to step up, and you know, this is a decent sample size as well. It's more than 30 maps. Yes, some of them are online, but the level at which the FaZe guys have been playing, it really is insane. Some of the other stars, simple over the course of a year, 1.20, and so on. It's very difficult to consistently play at such a high level. Yeah, and they got 4 people doing it. So, Dan, Envyus, is there any way into this series for them now that they're going up against FaZe on Overpass? I honestly don't think so. I'm just going to sit here and just really enjoy watching Olaf Meister and Nico just having full rampage, just go rampage mode on the entire map, more or less, opening up everything. And Yanko, I don't think I need to ask you, this is going to be a continuation of what we've seen from FaZe. Alderaan for Envyus. Alderaan, all the way. Well, it's a great reference. Thank you very much for that. Anyway, you can see that the guys are getting ready. So now it is time to reintroduce you to our commentators. I'm sure they've been having a good time. It's the hot hands of James Bardolph and Anders.
Yes, indeed. Thank you, Richard. I mean, you have to agree. I think the Death Star analogy is pretty accurate. Although it wasn't as bad as I was expecting on Nuke, maybe. I thought it could have been even worse. But I think on Overpass it will be bad. Very bad. I think this Death Star is going to be more of like a big black rubber fist on Overpass. Honestly, FaZe were that good on Overpass when we saw them recently. It was scary how dominating they were on Overpass. It won't be the same versus every team, but you can't have RPK everywhere. We saw other players turn up, but I think it's going to be really hard to defend this map. But FaZe are starting on the CT side, so at least there's that. We may delay the wrath. Honestly, it was painful. It was. I mean, it was encouraging to see. It really does make me feel good to see RPK and Happy and Scream play that well. It gives you hope that they could maybe improve this team a lot. But when you're playing against FaZe, then 3 out of 5 just ain't good enough. See how it goes here on Overpass. Map number 2. Remember, if Envy don't make it through here, they are out of the tournament. There's nothing more to play. Vâng, và chúng ta đến với map thi đấu thứ 2 giữa Fake Clan và Envyus và map thi đấu Overpass. Ở đây mà nói là một trong những map tủ bên phía team Fake Clan khi mà có Carrigan, IGLQ của Achalit. Oh, what the? Vừa xong thì Sixer thì bắn kết thúc cho mình mạng Rain, Rain bay thẳng lên trời luôn, bay đúng về nghĩa và Olovaster có mình một mạng XMS. Olovaster đấu skin, Olovaster nằm xuống APK và double kill chỉ APK. Vâng, không phải double kill mà Nico chỉ ăn một viên vào đầu, headshot rồi chưa kịp nằm xuống, trong khi đó Happy lại một lần đã bay tơ của bóng xe B rồi. Vâng, nhưng mà còn clear lên phía Envy. Và bây giờ 2 connector thành viên phía team Fake Clan là không ai của bên phía team. Mà không check vào và ngay lập tức thì Nico có một mạng đóng cửa lại bên phía team Envy. Làm thế nào đây? Bây giờ đây móc ngược Heaven lại và phát hiện vị trí Sixer rồi. Chắc chắn đã đọc ra được vị trí Sixer. Và bắt buộc bên phía team Fake Clan họ phải tanh thẳng ra khu vực outside thôi, khi mà Sixer có một cái vị trí phải nói là đẹp hơn rất nhiều. Và Sixer vẫn yếu, ngay lập tức APK đổi cho mình mạng Guardian và đó là double kill vị trí Guardian. Trong đó Nico yếu máu rồi, bắt các bên phía team Envy. Ngay lập tức thì APK nằm xuống bởi Carrigan, smoke thả ra và gỡ bom vị trí Carrigan. Liệu gỡ bom thành công đâu không đây? Và tình huống giờ là 1-2 và bây giờ đó không phải là nào gỡ bom thành công mà Happy kết thúc cho mình được mạng Carrigan. 1-0 cho Envy. Poraro phải nói rất hài hước. That's going to be a world record right there. No one's going to beat that for a while. But then the failed jump, I thought that was it. I thought that was over. As soon as you fail that, you probably lose the round. Yeah, I saw knees scraping metal as that jump. Và lại một lần nữa Guardian lại có cho mình được mạng XMS ở khu middle 4v5 tham 1 phút 40 giây. Và liệu Fake Clan họ có lặp lại những cái round mà họ vẫn thường làm, đó chính là giành chiến thắng ở những round first buy. Bên phía team Envy họ đang muốn chiếm nên mình khu vực connector, nhìn qua đội hình như này có lẽ Envy họ muốn đánh bom xe A và ngay lập tức một mạng với chiêu Rain và đó là mạng không phải mạng thứ hai Rain mà Rain chỉ bắn headshot được vị trí ở Happy thôi. Happy có mình 7 máu, Happy bọc ở đây rồi và chắc chắn Happy đã bị spam. Nico lần một lần spam ở khu vực connector. Tí nữa Happy đi vào đường đạn của đồng đội của mình, trong đó Lomister bị Gomeng xuyên smoke còn cho mình 33 máu thôi. Và Envyus Olomaster nó giữ mình vị trí rất đẹp. Olomaster đọc vị trí với Sixer check nhưng vẫn phải nằm xuống. Happy đổi cho mình mạng Olomaster. Sao Happy yêu máu không? Vẫn còn thí bổ và đó là mạng của Nico vẫn headshot được Happy khi mà Happy còn chỉ 7 máu và Scream 1v3 có quả flash bị chết Scream. Scream đang giữ hộp B long sẽ là một round đấu khó vị trí của Scream. Tham còn 23 giây thôi và lộ vị trí Scream là cái chắc rồi. Không đủ tham để chạy về A và bây giờ thì đang đứng trong bóng xoáy B thành viên phía team Fake Clan, đó là vị trí của Nico và Scream đi thẳng vào bóng xoáy không đây và Scream nằm xuống với Carrigan rồi và round thắng đầu tiên cho Fake Clan và tỷ số là 1-1 ở trận đấu này.
Vãi cả. Ông này hiểu bị headshot xong quay ra bảo, what the hell? Cái đéo đây. Bố 7 máu vẫn bắn vào đầu bố mày. Khó thở vãi trưởng à. Vâng, vậy là Happy đã được dành cho mình toàn bộ những cái gì quý giá nhất bên phía team Envyus, đó chính là khẩu AK của cái giáp 2. Anh nhảy check vị trí của Lobster. Và tại sao Happy đang có mình khẩu AK mà không drop AK cho vị trí APK là Scream nhỉ? Đang là hai người bắn rifle và nó tốt hơn vị trí của Happy. Happy bắn Biter thì có thể cầm mình khẩu CZ là một cái điều đúng đắn. Nhưng Happy không, Happy muốn không hiểu trong cái đầu của Happy nó đang nghĩ gì nữa. Và Guardian với headshot cho mình bắn Sixer. Và Carrigan quyết định đẩy lên khu toilet, nhưng mà ngay lập tức thì APK lộ vị trí và Carrigan nằm xuống, Guardian nằm xuống bởi Happy rồi, và Carrigan cũng nằm xuống với XMS, thì rồi là 3v3 retake cho các thành viên phía từ Fake Clan. Và Rain đang back về ô tô tải. Rain phát hiện vị trí XMS chờ đây. Rain lộ vị trí là cái chắc rồi, bây giờ Rain đang bị đấu skin và Rain kết thúc cho mình được một mạng double kill vị trí của Rain. Không có triple kill nhưng không sao cả khi mà Nico kết thúc cho mình được screen và đem về round thắng thứ 2 cho bên phía Fake Clan. The 30 bullet capacity there. Both he and Happy changed from the silenced M4s to the M4A4s in the last 6 months. It was a while ago now, but I will still harp on about it. I've always preferred that. Maybe it's just because I'm a worse player, but those 30 bullets are really nice. But you can harass more when you're on a CT side. Và bây giờ bên phía ở team Fake Clan họ xử lý như nào đấy. XMS có cho mình được mạng Guardian thì bây giờ đang là 4v4 và ngay lập tức thì Rain có một mạng nữa. Và Envy lại muốn đánh về khu của ông A, vị trí connector và ngay tức Carrigan trả một nét vào. Sixer là người nằm xuống và Rain đã không check lại lo. Rain quyết định back về quả thám mình rất khó chịu và Happy Biter thì không bắt được vị trí của Rain. Giờ Happy đang Biter của toilet và Carrigan đang đối diện với Happy. Carrigan 26 viên thay đạn vẫn đang có một P250 vị trí của Happy. Và bây giờ Carrigan có mình được mạng APK rồi. Tiếp theo đó là double kill vị trí của Rain và quadra kill vị trí Carrigan thưa các bạn. Đó là quadra kill. Guardian has that AWP, you need to close out the economy quick. Otherwise, he's going to keep having it, and that just won't work out well for your team. Yeah, the match we watched of Faze, I did tweet about it on Overpass, and it was so fun to watch Olaf Meister, Guardian, and và một tiếng nó đẩy ra khu middle bên phía team Fake Clan và ngay lập tức lộ vị trí đó chính là Rain. Guardian back xuống một connector bắn bù lại. Có thể thấy đội hình của bên phía Fake Clan họ liên tục thay đổi, tạo ra cái khó chịu cho Envy. Và ngay tức một mạng vị trí Rain, hai mạng vị trí Rain và ba mạng vị trí Rain. Scream chỉ đổi cho mình mạng Carrigan thôi. Tiếp tục Biter vị trí của Happy. Không, đó là Sixer. Smoke trả ra Sixer sẽ phế vật ở đâu đó lần này, đó là điều hiển nhiên thôi. Sixer gần như không phải một player tạo được đến, mà đó là quả là kill đến vị trí của Rain. Guardian kết thúc cho mình được mạng Happy và 4-1 cho Fake Clan. Vâng, chúng ta xem lại tình huống của Rain có cho mình 4 mạng. Position is nice, he's got Carrigan for the bait, he can see the shadow of the players as they emerge. It's almost impossible for Envy to double peek him unless they've got a flashbang there, but they weren't expecting him from that angle, so it was very difficult for them. Rain, telling you man, he's a bond. Vâng, Rain vừa xong một tình huống nhá, nhưng có lẽ chưa kịp nhá, XMS có một vị trí spawn đẹp hơn. Bây giờ sẽ có một nét được trả ra bên long và Scream nằm xuống bởi Nico và khổng đó là quả nét. XMS tanh lên Assault rất nhanh, bên phía Envy họ đã phát hiện của Assault clear rồi, chắc chắn lại bỏ lên một connector. Và C4 nó cầm về cùng bóng xe A. Trong đó thì Fake Clan họ đọc hết vị trí rồi, một mạng
không có một mạng, còn đó là Rain bắn chết chay bóng xe A, Rain chỉ bắn yếu MS thôi. Trả bóng xe A thành viên phía team Envy móc ngược cùng T-Base. Đó là vị trí của Cardigan nằm xuống FP rồi. Trong khi đó Guardian thấy bắn trượt tân đạn đầu tiên, một mạng vị trí của Olomaster và đó là mạng của Guardian. Double kill đến từ vị trí của Guardian, chỉ còn Happy rồi. Làm Biter bây giờ Happy Biter chúng ta Happy lộ vị trí là cái chắc rồi. Lộ vị trí và đó là triple kill đến từ vị trí của Guardian. 5-1 cho Fake Land. Có thể thấy là đến bình luận viên nước ngoài họ cũng đang bảo là Fake Land trận đấu này chẳng có lý do gì để mà thua cả. Khi mà họ đang có thời gian tốt, họ đang thoải mái, chẳng có lý do gì mà thua. Trong khi đó là Envy đang hơi thỏ. Vâng, lại mình nữa có một quả lửa được trả ra B-shot rất sớm rồi, và liệu Happy đi xin lửa hay không? Flash pop ra, Happy có lấy quả flash đó, không giải quyết vấn đề gì cả. Olomaster ăn quả nết rồi. Không, Olomaster ăn quả flash và nết trả ra, Happy còn 60 máu thôi. Đang tiếp theo đó quả flash nữa, và từ nãy giờ Happy nên đeo kính dâm vào. Olomaster đang giữ khu vực B-shot, và bây giờ thì có một tình huống stack các thành viên phía team Fake Land. Họ đang tận dụng quả smoke và stack lên hai người, đẩy quả smoke thành one way. Trong đó thì Olomaster có vị trí của XMS và có lẽ là tình huống đánh bom sai B phía team phía xe bài B rồi. Bỏ xuyên smoke vị trí XMS, what the hell. Và bây giờ thì Cardigan chết chạy, một mạng vị trí của Nico, không có double kill, Nico đang ngủ cột và một mạng của Olomaster, Nico chết chạy bom sai B rồi. Và tiếp theo đó là double kill vị trí của Happy, và ngay lập tức thì Rain kết thúc cho mình được mạng của Happy, đến giờ đang 2-2, còn Sixer và Scream. Có lẽ đây là một đao thắng bên phía team Envy. Đang spam vị trí của Rain, còn Sixer và Scream. Chắc Scream đã chọn mình góc tủ. Thường là Scream đã chọn khu B long đứng cơ. Và bây giờ để bắn xuyên smoke vị trí của Rain, cái quái đang xảy vậy. Oh no, Sixer bắn trượt viên đạn đầu tiên, nhưng đó vẫn là sai lầm Guardian. Và ngay lập tức Rain tận dụng gua, và đó là triple kill vị trí của Rain. Gỡ bom thành công đến từ Rain và round thắng thứ 6 bên phía Fake Land. Ông vừa xong Sixer bắn trượt vào, Guardian cũng trượt hết luôn. Và nếu một tình huống đó mà XMS kết thúc cho mình được cái mạng của Guardian sớm hơn thì có lẽ mọi chuyện đã khác. Thực sự mọi chuyện đã khác. Bắn được Guardian sớm hơn thì XMS sẽ chọn cái vị trí đẹp hơn, không phải quá sợ vị trí của Rain đánh bóng xe B nhanh vậy. Ta mình của XMS tình huống đó là lỗi. Some prior rounds on the anti-ego, anti-force buy if they're making a play towards the B bomb site. What's Rain doing? He's just discovered the bomb. Vâng, một tình huống. Sao Rain? Rain đi khủng middle về smoke trả lại vị trí Rain rồi. Và 5 viên vị trí Rain thay đạn rồi. Bây giờ thì Rain đổi mình một mạng và bách về rất ngọt ngào. Sixer là người phải nằm xuống từ sớm. Đó thắng thứ 8 của trận đấu này. Và Rain quyết định vẫn đang ở lại. Thực sự map thi đấu này thì Rain đang bắn như đi chợ khủng middle. Very exposed. The whole jig is up. How do you recover around like this? Bên phía Envy họ đang triển khai đội hình bắn chậm, thực sự Envy đang bắn rất khó đoán. Fake Land chỉ có một cách duy nhất thôi, đó là bắn cơ bản trong tất cả các mắt thi đấu đối diện những team như Envy út, và bây giờ thì Olomaster thì có spam nhưng lỗi rồi. Chuẩn bị đánh bom xe B thì bên phía team Envy đi bóng xe B và Guardian. What the hell? Sao mấy ông Oppo ngày hôm nay bị làm sao vậy? Vâng, Guardian vẫn có một mạng nữa đến vị trí Nico, thì giờ là bóng VS2. Ngay lập tức thì chặn bóng xe B, Happy là người phải nằm xuống và double kill đến vị trí Nico. Trong khi đó thì Cardigan có cho mình được mạng Happy. 7-1 cho Fake Land. Guardian, các bạn thể thấy Guardian vừa có cái góc kê mà phải nói không có gì để tuyệt vời hơn. Nhưng khi địch giạt ngang rất chậm, Guardian bắn trượt ạ. Và chúng ta xem lại tình huống Nico có một mạng.
7-1 cho Faze Clan. Vâng, lại đẩy long A vị trí của Ren và một mạng nữa vị trí của Ren rồi. Cái quái xảy ra rồi, Envy họ liên tục để cho Ren đẩy vùng mid đồ thoáng như vậy. Vâng, và Guardian có một góc kê khác rồi. Trong đó Ren vẫn đang giữ ở khu mid đồ. Connector là ABK đối diện với Carrigan và bây giờ thì ABK có mình được mạng Carrigan thì bây giờ đang là 4v4 và ngay lập tức thì Ren có cho mình double kill. ABK kết thúc cho mình mạng Guardian nhưng đó là triple kill vị trí của Ren. Một tình huống thi đấu cực kỳ xuất sắc vị trí của Ren. Flash trả ra và bây giờ thì không có qua là kill. Ren đọc vị trí sai lầm, tình huống pre-fire nhưng Ren đã pre-fire sai. Trong khi đó móc bom sải bể đến từ vị trí của Olomeister và Nico sẽ phải solo bom sải tình huống này. Nó Nico phải Olomeister xử lý như nào? Olomeister đã chọn mình góc kê khác rồi. ABK check lại ngay. Olomeister bỏ qua ABK. Olomeister có mạng ABK. Happy Biter đằng sau. Happy 47 máu và Happy chết là cái chắc nhưng không. Happy kết thúc cho mình mạng Olomeister nhưng Happy chỉ còn cho mình có 10-25 máu thôi. Và bây giờ chúng ta xem lại tình huống của Ren. Có 3 mạng. Happy sẽ đối diện với Nico và Happy lộ vị trí là cái chắc rồi. Bên Nico đi đường gì đây? Hack não nhầm người rồi. Hack não nhầm người rồi và bây giờ thì Nico đã phát hiện ra vị trí của Happy. Tham còn 15 giây. Happy đặt C4 thành công và Happy cũng đã đọc được vị trí của Nico. Hai ông này hack não nhau rồi. Hai ông này là hack não nhau, không thể hiểu nổi tại sao một cái trận Nico phát hiện vị trí Happy. Vâng, thứ ba một viên. Trời ơi. Các thấy không? Khi mà não bạn dù có 500 IQ là 1000 IQ đi, gặp một cái đối thủ như thế này, một viên. Một viên. Cờ lát 1v1, ông ấy đặt tâm đúng một chỗ bắn một viên duy nhất. Tôi nếu còn biết gì để nói với trận đấu này nữa. Và đã có lửa trả xuống connector vị trí của Ren lại một lần nữa đổi để cho mình mạng ABK 4v5 và liên tục bên phía ở team Envyus tham chỉ tầm 30 giây, tham 1 phút 30 hoặc tham 1 phút 35 là lập tức Envy họ mất người. Guardian đổi cho mình mạng của XMS Sixer kết thúc cho mình mạng Ren. Bởi bây giờ thì Guardian sẽ không còn smoke bị che mặt nhưng flash pop ra. Guardian đang chẳng thấy tình huống này. Bibansis smoke vị trí Guardian và chỉ còn cho mình có 25 máu thôi. Set up smoke đến từ thành phía team Envy. Có smoke ném thẳng vị trí mặt của Guardian và Guardian mất tới 2 máu thì có này. Vâng. Và bây giờ thì Guardian đang có một góc kê khu Along. Có lẽ là Guardian nên chọn mình cái vị trí bọc lót tốt hơn và trả smoke ra vị trí Guardian rồi. Và khoảng thời gian này Guardian ngay lập tức Guardian có mình double kill. Vừa nói xong Guardian nếu mà trả smoke chậm như vậy mà Nico một lần nữa đang không cho đối thủ mình chơi game. Nico một mạng và triple kill đến từ vị trí của Guardian. 9-1 cho Faze Clan. Một trận đấu Faze Clan map thì đấu 1 thì cho Envy có vẻ chơi game. Map thì đấu thứ 2 thì thôi sát down Envy luôn. 9-1 và Ren đang cực kỳ thoải mái ở mắt thi đấu 2. 16-6 đến vị trí của Ren. Lượng đam gây ra cho một round của vị trí của Ren là 184,7 round. Đam thì các bạn biết kinh khủng như thế nào rồi. Trung bình ít nhất một round thì Ren bắn chết một người, bắn yếu một người, đấy trung bình. Đấy là trung bình. Vâng, tactical power đến phía team Envy. Bây giờ có lẽ Envy họ phải thực sự phải thay đổi chiến thuật thôi. Từ đầu đến giờ họ đang liên tục và bây giờ thì Ren vẫn đang là người đẩy khu Along và Ren cuối cùng thì Ren đã chết chay ở khu Along rồi. Và Sixer là người có cho mình mạng Ren và thậm chí Sixer bắn hết đạn. What the hell? Ông này vẫn
vẫn cầm CZ, thực ra khẩu CZ 75 vì lý do tại sao Sixer cầm CZ 75 đó chính là lượng đam của CZ khi bắn tầm gần nó thực sự khủng khiếp. Either way, map control is for the most part. Well, actually, no, it's not because Faze have abandoned. They've chosen to commit to the B bomb site, A bomb site with Nico on short B, and they've made a mistake. 3 people in there now. Và bây giờ thì bên phía ở team Envyus họ đã chiếm được khu vực bom site B rồi. 3 người họ đã đi vào bom site B và Scream để bó xuyên smoke, bó xuyên. Đúng rồi, học trò. Lại một. Vâng, vậy là Nico thì nó lại bắn một viên mồm happy. Não 200 IQ bây giờ bắn vỡ não luôn. Bây giờ thì Nico xử lý tương lai như thế nào đây? Thì bây giờ đang là 4vs3 và Nico không, đó là Olomister nằm xuống mà XMS rồi, thì bây giờ đang là 2vs4. Có lẽ một lần nữa là Fake Land họ đang để cho đối thủ mình chơi game. Đừng có táp nữa thôi, quá đản. Thôi đi. Vậy là Nico nằm xuống với Sixer rồi. Thực sự ông Nico có làm cái đéo thì không biết. Guardian có mình mạng APK. Một mạng vị trí Guardian và có lẽ xếp thôi. Vâng, mặt của Sixer tầm này đần thối rồi, không hiểu chuyện gì xảy ra nữa. He's going for his flow state, as Dan would say. He's in the zone. They just don't care. They've got another buy. But the thing is, now there's opportunity for Envy to come back as savage as some of these rounds have been. Vậy là bên phía team Envy liệu comeback được hay không đây, khi mà đây là key round trận đấu của bên dành cho bên phía ở team Envy. Nếu mà bên phía Envy họ để thua round này thì có khả năng cao thì họ sẽ phải echo thêm một round nữa, một first buy round sau thôi. Rain đang được stack ở connector. Nên được trả ra trong connector ra, ở bên đang check lại. Trong đó bên phía team Envy thì có lẽ họ đã đọc được bài bên phía team Fake Land. 5 người đứng ở khu vực B long. Bây giờ bên phía team Envy họ sẽ đánh vào khu vực site B, nhưng ngay lập tức thì Fake Land đã có 4 người đang chuẩn bị quay Envy, 3 người ở B short, 1 người trong bom site B và đó là Nico. Chặn bom site B các thành viên phía team Envy. Nico trắng rái, Nico lộ vị trí và bây giờ thì Nico không có mình một mạng, đó là Olomister. Nico có một mạng, double kill vị trí của Nico và Sixer kết thúc vị trí Nico bề tay bom site B vị trí Rain. Flash trả ra Rain rồi. Ngay lập tức thì bên phía team Envyus họ đi vào bom site B nhưng họ mất 3 người. Móc long B chỉ Carrigan, tất cả thành viên phía team Envy không biết đường nào để mà đi nữa. C4 đặt không biết đặt tham, còn 45 giây chạy bom site A, nhưng đó là Guardian có mình một mạng vì chưa happy và đi đâu đây? Nhá Flash trả ra và Flash trả ra thì Sixer quyết định đi lên bom site A. Liệu Clash thành công không? 1vs3. Ui Bunny ui trời. Vâng, vừa xong chúng ta thấy một tình huống mà có thể nói là phải nói gọi là múa rìu qua mắt thợ vị trí Sixer. Vừa xong Sixer và Bunny và dọa Guardian. Ngay lập tức thì Sixer phải đánh đổi tính mạng của mình thôi, trả giá bằng tính mạng của mình, cầm CZ75 gõ thẳng mồm Sixer. Và đó là lời khẳng định vị trí của Guardian. Đừng có nhây với tao. Nếu mà đó là Kenny S đó thì mọi chuyện nó có thể nó là khác, nhưng mà không. Đây là Sixer, ok. Kenny S đã từng có tình huống múa dao trước mặt của Guardian, sau rút dao đâm chết Guardian rồi. Và Guardian lại có mình một mạng XMS, tiếp đó Scream đổi cho mình một mạng Rain. Ở những round đấu gần đây thì liên tục Rain đã không có mình mạng vào, ngay lập tức thì đó là triple kill vị trí Guardian. Guardian vẫn đang giữ ở trong khu bom site A. Guardian 2vs4 và tham 1 phút 25 giây đẩy lên và Carrigan có mình mạng Scream. Happy một lần nữa lại bài tơ, không có giáp đến vị trí Happy, 1v250 duy nhất thôi. Và Happy vẫn có mình mạng Guardian. Carrigan Olomister nhá và ngay lập tức Olomister bắn vào mồm vị trí Happy và 11-2 cho Fake Land. Chúng ta xem lại replay tình huống mà Guardian thủ bóng sai hoàn hảo. Flick quá kinh khủng vị trí Guardian. Out from the venom
wake up a few hours later and then just continue eating. That's what. Vâng, 11-2 cho Faze và mặt Sixer tầm này không muốn chơi game nữa rồi. Thực sự đang bắn Faze đối với Sixer, đối với bản thân Sixer và bản thân XMS. XMS thì ta không được nhìn thấy bộ mặt của XMS nhiều, nhưng có lẽ với Sixer thì đang hơi quá sức. Setup bài đến thành viên phía team Envy, họ muốn đánh bài nhanh, tràn bóng ra B nhanh và một mạng với chiếu Lopmeister, 2 mạng với chiếu Lopmeister, lại là 3 vết 5 và thực sự tầm này là cùng quẫn lắm rồi, không biết đi đâu nữa. 3 mạng không có mạng thứ 3 với chiếu Lopmeister, nhưng đó là mạng của Nico. 2 không có mạng thứ 2 vị trí Nico. Ren có 11 mạng, double kill đến vị trí của Ren và 12-2 cho Faze và thực sự Envy đã bị hủy diệt. Chọn cho mình phương án đấu skin với Faze đó là sai lầm của Envy. Rất nhẹ nhàng. 12-2 vào round cuối cùng của hiệp thi đấu đầu tiên. Vâng, tôi một lần nữa tôi chúc mừng Faze và cảm ơn Faze đã giúp cho tôi ngủ sớm ngày hôm nay. Bây giờ Ren có mình một mạng, Ren không có double kill, có lẽ hơi vội vàng đến vị trí của Ren khi mà spray control được quá sớm nhưng anh lại không control được. Và bây giờ thì Happy đang cầm cho mình có Deagle, Happy đẩy ra và Happy không có cho mình được mạng của Lopmeister, mà tự nhiên Happy phải đánh đổi tính mạng của mình. Trong khi đó thì Sixer và APK đều yếu máu rồi. Tham của 1 phút 30 giây, thực sự trận nó xảy ra rất nhanh. Một round chỉ có tầm 30 đến 35 giây thôi. Có lẽ là giải đấu này nên ra luật là cấm Faze đẩy trong vòng 1 phút đầu tiên. Thì may ra giải đấu chúng ta được chứng kiến những trận đấu cân bằng nó cống hiến hơn. Và Envy họ đang muốn đi vào vòng sân B. Trong đó là Lopmeister là người thủ của Long. APK sẽ đi B short. Chắc chắn là APK sẽ có một quả smoke được trả lên của Kevin. Lopmeister làm gì tình huống này đây? Đang chờ flash đến vị trí của Lopmeister. Và Lopmeister có một mạng rồi, một mạng vị trí Nico và không có double kill vị trí Nico. Bây giờ thì một vết 2 Scream còn 12 máu thôi, một quả nết xuống vị trí không. Một quả lửa hay một quả nết xuống vị trí Cardigan hay là Cardigan. Guardian thì Scream cũng có lửa trả xuống rồi. Tham 20 giây, vẫn còn một lửa nữa đến vị trí Cardigan. Bây giờ cứ 2 quả lửa dã vào hết tham. Một quả lửa trung bình là 5 đến 6 giây. Vâng, đặt bom vị trí Scream. Một viên vị trí Cardigan và 13-2 cho Faze. Round thứ 16 của trận đấu. The Headshot Machine. Chúng ta nghỉ trong ít phút để chuẩn bị chuyển sang hiệp thi đấu thứ 2.
Welcome back, ladies and gentlemen. This stat does say a lot about what's been going on. Vâng, và bây giờ chúng ta xem lại lượng stat. Đây là hai người đứng đầu hai team. Ren có mình 19 mạng, 9 lần nằm xuống, trong khi đó thì 8 mạng với chiếc Scream và 14 lần nằm xuống với Scream. Và lượng đam gây ra một round của Ren đó chính là 144,9 đam, trong khi đó Scream có khoảng 80 mấy đam thôi. Và thực sự hai thông số này đã nói lên rất nhiều điều rồi. Hôm nay mình rất mệt rồi, bởi vì đợt này mình đang sinh hoạt giờ rất ổn định. Năm nay 6 giờ mình đã dậy rồi, do đó các thêm trận nó hơi quá sức, nó hơi đau đầu. Giọng mình đang bắt đầu bị mất giọng. Và chúng ta chuyển sang trận hiệp thi đấu thứ 2. Và bây giờ bên phía team Envy họ đang muốn chiếm cục middle nhanh. Không, đó là bên phía Faze chiếm vùng middle nhanh và bây giờ đẩy khu vực B-shot tới vị trí ở Sixer. Và ngay lập tức thì Nico có cho mình được cái mạng Sixer. Chúng giờ là 4,5 và Nico để trả bóng xe A thì bên phía team Faze rồi C4 được đặt thành công. Carrigan là người đặt C4 và tỷ số có lẽ sẽ là 14-2 thôi. Ở trận đấu này chúng ta đã kết thúc sớm, được ngủ sớm. Olomeister đang có mình vị trí rất đẹp của banh và nhìn qua đội hình như này có lẽ một tình huống retake khó bên phía Envy khi mà họ không có ai móc ngược lại. Thực sự họ đấu skin nếu mà trực diện như này sẽ làm điều khó với cả, sẽ là quá sức với cả Envy. Đối diện họ chính là Faze, một mạng với chữ XMS. Ren có mình một mạng và bây giờ thì Nico Nico có double kill rồi. ABK kết thúc cho mình mạng Ren thì có giờ là 2v2. Và ABK lộ vị trí, ABK bị nhá, ABK bị nhá rất khó chịu và đó là triple kill đến vị trí của Nico. 14-2 cho Faze. Thực sự mà nói thì có lẽ trận đấu này team Faze nó không để Envy chơi game mà. Tầm này mà ví dụ mà Nico đang stream chắc Nico mà nói easy cắt ca mất. Thực sự trận đấu này Envy chưa được chơi game, họ vẫn đang warm up. Nãy giờ cái công việc của họ chỉ là vào đây để đầy đủ hai team để thi đấu một trận đấu 3-3 thôi. Bởi vì từ nãy giờ chúng ta thấy là chỉ có thấy Faze bắn vào mồm Envy thôi. Và qua hiệp thi đấu đầu tiên tưởng sang hiệp thi đấu 2 chuyển sang City Side thì Envy họ bắn khác, nhưng ngay lập tức thì Carrigan có mình một mạng ABK và đó là mạng của Sixer nữa. XMS đổi cho mình được mạng Carrigan. C4 rơi, một mạng với Chigarin, double kill với Chigarin và một vết 4 vị trí Happy, vẫn Biter và Happy nằm xuống ở Guardian rồi. Round cuối cùng của trận đấu ngày hôm nay không và match point cho bên phía Faze. Envy hết tiền, 2.600 tiền 500, 2.600 tiền, 2.650 tiền là lượng tiền nhiều nhất bên phía Envy có được thời điểm hiện tại. Họ phải bắn mình 2 khẩu Deagle với chỉ XMS và 3 khẩu Deagle với Scream, XMS, Happy và ABK đang bắn mình một khẩu CZ75. Trong đó thì Sixer bắn Scout, người có lượng frag nhiều nhất ở team bên phía Envy đó chính là Happy, có mình 10 frag. Đẩy connector lên phía team Envy và bây giờ lộ vị trí rồi. Ngay lập tức thì một mạng với Ren và bây giờ thì đang spray control connector, Guardian bị thí và bây giờ thì Scream kết thúc cho mình mạng Ren. Mọc connector thành bên phía team Envyus thì bây giờ đã là 3v4 tràn bóng xe B rồi. Mọc bóng xe B lại rồi, flash trả ra với chính MS. Bây giờ thì đẩy vào bóng xe B. Bây giờ Carrigan nằm xuống ở Happy thì bây giờ là 4v2 liệu có là thành công không? Scream kết thúc cho mình mạng Nico, còn Olomeister 1v4 thôi và trận đấu chúng ta đã kéo dài thêm ít round nữa thôi. Olomeister có vị trí hơi xấu tình huống này và bây giờ thì Olomeister một mạng double kill vị trí Olomeister rút súng vậy là Olomeister nằm xuống ở Happy rồi. 3-15 cho Envyus, còn khoảng độ 12 round nữa thôi là bên phía team Envyus comeback được. Here. 15-3. Faze have not the greatest equipment for this round. They probably feel very confident anyway, but they've got AKs. Have you seen these one taps? Have you seen these one taps? They're hard to miss, aren't they?
feel like even if I hadn't, I'd probably be seeing a lot of the replays later on anyway. Some great highlights coming out of this match so far. Eco, he is looking for the jump, but Happy's just a bit further to the right, which Eco is hearing. Happy đang nhảy check ở khu vực bóng xanh B và Nico chiếm một cái B shop rất dễ rồi. Và tất điểm bây giờ thì Envy thực sự mà cái chiến thuật Envy họ đang bắn quá cơ bản, họ đang bắn quá default. Như thế này thì thực sự mà nói đó không phải là điều khó khăn với Fake Clan. Nếu mà Envy mà bắn tốt hơn thì có lẽ thực ra mà Envy đẩy lên cũng được, Envy đẩy lên khó mà. Trận đấu này thì Envy trước trận đấu thực sự Envy nó đã thua. Và Guardian có mình mạng Sixer rất sớm, nữa 1-4-5. Sixer làm lần nữa là tội đồ Envy đi xuyên smoke vị trí Karagan và C4 rồi. Vâng thưa bạn, C4 rồi ở khu Gasot. Bây giờ smoke trả ra, bây giờ Scream nằm xuống ở Guardian và Scream nằm xuống rồi. All kết thúc cho mình mạng Happy. Còn XMS và BK no hope rồi. Tỷ số rất là 4-16-3 cho bên phía Envy. Một mạng với chữ Lopester và đó là double kill cho Lopester, một trận đấu dễ dàng. Và cảm ơn bạn đã theo dõi phần bình luận trực tiếp giải đấu ELEAGUE Premium của 500 Bro Studio. Và hôm nay là buổi stream cuối cùng của mình. Cảm ơn bạn đã luôn ủng hộ mình thời gian qua và không biết mình có phải đi hay không. Xin chào, hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Lần sau thì không biết bao lâu nữa, hơi lâu. Bye. Bye anh em. Bye anh em, bye anh em. And they're putting teams on there like their rotisserie chickens. It's another skull on the mountain.